Tôi dọn dẹp xong hết rồi, anh có cần tôi giúp gì không ạ? À không cần đâu cô Tiểu Loan ạ. Cô cứ ra bàn ngồi chờ tôi một chút. Tôi sắp xong rồi. Dạ vâng ạ. Có thể là ăn sáng đấy. Vâng, cảm ơn. Đủ côn. Đây là món gì mà nhìn lạ vậy anh Quân? À đây là món salad, salad trứng. Ăn trứng kèm với cả rau củ và cộng với cả nước sốt. Dạ vâng, Nhưng mà món này là phải dùng dĩa nhưng mà tôi chưa có mua dĩa nên là cô ăn tạm một đũa nhé. dạ vâng ạ. Cái bánh ăn sáng ạ. Ừ.
Nếu mà không có dĩa thì cô cứ lấy cái đũa này, cô sắn cái trứng ra nhé, rồi ăn kèm với cả rau thì nó sẽ ngon hơn đấy. Dạ vâng. Anh Quân này, tôi có chuyện muốn nói với anh ạ. Cô nói đi. Bây giờ anh cũng đã về trang trại rồi. Tôi định là sẽ về lại nhà của bố mẹ tôi để ở. Tôi sẽ không ở đây nữa. Bởi vì tôi với anh ở cùng với nhau như thế này cũng hơi bất tiện. Vậy à? Cô Tiểu Lạc này, tôi nghĩ là cô hãy nên ở lại đây, bởi vì anh trai của cô là người không phải là người tốt. Là cô quay trở lại đó, tôi nghĩ là cô sẽ gặp nhiều nguy hiểm đấy. Lần này tôi quay trở lại đây chắc cũng không được lâu đâu, bởi vì tôi còn phải quay lại thành phố để tiếp tục công việc của mình nữa. Nên nên cô hãy cứ tiếp tục ở đây, tôi nghĩ như vậy sẽ tốt cho cô hơn. Dạ vâng ạ. Vậy tôi sẽ suy nghĩ thêm. Tôi tưởng lần này anh sẽ trở về ở hẳn. Nên tôi hơi ngại, sợ sẽ bất tiện cho anh. Cô không phải ngại đâu, cô cứ yên tâm ở lại đây. Đợt tới này công việc của tôi sẽ rất bận, nên là tôi sẽ quay trở về thành phố. Thi thoảng thì tôi sẽ quay lại trang trại để thăm trang trại và thăm cô luôn. Dạ vâng ạ. Nên là lời đề nghị của tôi thì cô cứ suy nghĩ rồi hãy trả lời cho tôi nhé. Dạ vâng ạ. Ừ. Cô Tiểu Lạc hôm nay có định đi đâu không? Hôm nay tôi cũng định sẽ về thăm bố mẹ một lúc. Rồi tôi sẽ lại đi làm ạ. À, vậy à? Hay là tôi sẽ đi cùng cô về thăm bố mẹ cô để cho bố mẹ cô yên tâm là ở trang trại của tôi rất an toàn. Dạ vâng, cũng được ạ. Ừ. Vậy bây giờ anh để tôi dọn nốt chỗ này rồi chúng ta cùng đi luôn nhé. An này, thế nhà cô có xa không? Nếu mà xa thì để tôi lấy xe đi cho tiện. Là tôi cũng ở gần đây thôi, nhưng mà đường đồi núi với cả nhà tôi ở trên đồi cũng không đi được xe đâu anh ạ. Ờ, Nếu vậy thì chúng ta đi bộ vậy. Nhưng mà lần đầu tôi đến nhà cô ấy, chắc là tôi cũng phải mua một món quà gì đấy để gửi đến bố mẹ cô. Dạ, tôi không cần đâu anh ạ. Vậy thì thôi, cô dọn đi. Rồi tôi sẽ chuẩn bị đồ. Anh Quân ơi, anh xong chưa ạ? Tôi xong rồi. Vậy chúng ta cùng đi luôn. Đi với cô Tiểu Lạc đây. Cô Tiểu Lạc này, hôm nay ấy, cô về thăm bố mẹ. Tôi đi cùng như này cô có cảm thấy ngại không? Không sao đâu anh ạ. Đấy, thôi, chúng ta đi nhé. Để tôi rẽ vào cái quán kia một chút đồ rồi mình đi tiếp nhé. Vâng ạ. Cô đừng đây chờ tôi một lát nhé. Vâng. Cô ơi, Ơi, bán cho cháu gói bánh với ạ. cháu cho đi. Tôi có mua gói bánh để làm quà cho mẹ cô đấy. Vâng ạ, tôi cảm ơn ạ. Rồi, lúc đấy.
Có đẹp thế. Đi thêm một đoạn này nữa là của tôi rồi anh ạ. À, cô Tiểu Lạc này. Ừ, cô biết cô là con nuôi đấy. Thế cô có muốn đi tìm bố mẹ đẻ của cô không? Tôi cũng muốn tìm bố mẹ đẻ nhưng mẹ nuôi tôi nói là từ lúc tôi mới đẻ ra tôi đã bị bỏ lại ở trước cửa nhà mẹ nuôi tôi rồi, nên bố mẹ nuôi tôi cũng không biết phân tích gì về bố mẹ đẻ của tôi cả. Tôi nghĩ là cái cũng hơi khó để tìm được bố mẹ đẻ ạ. Ừ. Khó cho cô nhỉ. Bây giờ mà muốn tìm bố mẹ đẻ thì ít nhất phải có một thông tin gì đấy. Thôi cái này để sau đi. Có gì tôi sẽ giúp cô. Vâng ạ. Anh quay đây là đến nhà mẹ tôi rồi ạ. Ừ. Phong cảnh ở đây cũng đẹp quá cô Tiểu Lạc nhỉ. Vâng. Chúng ta cùng lên nhà nhé. Ở bên này anh ạ. Ừ. Mẹ ơi. Được lại cả con. Vâng, con về rồi ạ. Con vào đây với mẹ. Con ạ. Con này là ai ạ con? Anh ấy tên là Quân ạ. Anh ấy là người đã cứu con mà con vẫn kể cho mẹ đấy ạ. Thì quá quá con đi vào đây đi cháu ơi. Vâng. Đi vào đây. Cô ngồi đi cậu ơi. Vâng. Ơi, hôm nay cháu đến chơi ấy, cháu có quả bánh nhá. Bác. Bác cảm ơn cháu, nhưng mà về thăm bác được thì tốt rồi, còn em nó về thì tốt rồi thì quả cắt cho nó không kém đi cháu ạ. Không sao đâu ạ. Hôm nay anh Quân biết con về thăm mẹ nên anh ấy cũng muốn đi cùng để cho mẹ gặp anh ấy rồi yên tâm hơn ạ. Thì mẹ cũng thấy yên tâm rồi, thì mẹ cũng thấy ổn rồi, thì con về như thế thì mẹ mừng lắm. Bố đi đâu rồi hả mẹ? Bố mấy hôm Tết thì về được mấy hôm, nhưng bây giờ bố đã đến giờ qua đó. Dạ vâng. Bố không ở nhà rồi. Bố mẹ vẫn khỏe chứ ạ? Khỏe, bố mẹ khỏe mà nhớ con nhiều lắm thôi. Bố mẹ khỏe thì nhớ Bố mẹ khỏe là tốt rồi ạ. Thế còn anh trai đi đâu rồi ạ? anh tới đến giờ biết anh đi đâu. Dạ vâng. Hôm nay anh ấy không có ở nhà. Con về này sợ anh ấy thế lại chửi. Không chửi đâu, thì có mẹ ở đây thì mẹ sẽ không cho anh chửi con được, mẹ sẽ bảo vệ cho con. Dạ vâng. Anh con đi vào lấy nước cho anh Quân để anh đi. Dạ vâng, mẹ cứ ngồi đi để con đi vào lấy nước ạ. Thì cháu bây giờ cháu có công việc gì? Dạ, cháu chỉ làm nông thôi ạ. Cháu có một cái trang trại nhỏ, cháu chỉ làm công việc như bình thường đấy ạ. Nhưng mà cháu cũng giúp đỡ Tiểu Lạc cho bác thì bác cảm ơn cháu nhiều lắm. Dạ vâng, không có gì đâu bác ạ. Bởi vì là cháu gặp nạn thì cháu thấy người gặp nạn thì cháu cứu đấy ạ. Không sao đâu ạ. Bác thì bác cảm ơn cháu nhiều lắm, nhưng mà bây giờ bác có tuổi rồi, không biết bao giờ thì đã ơn được cháu ạ. À, cái đấy thì bác không phải lo đâu ạ. Thì bác chăm sóc nhà cháu nhá. Vâng ạ. Bác biết là Tiểu Lạc ở mấy cháu, nhưng mà bác không
nó lo. Bác cũng nó một thân một mình con gái nó ở với cháu thì bác cũng sợ mất tiền cháu ạ. Dạ, cái này thì bác không phải lo đâu. Cô ấy ở đấy rất là tốt, ở đấy đầy đủ mọi thứ cho cô ấy có thể ở được, nên là bác không phải lo. Cháu cũng biết là hoàn cảnh gia đình mình có anh trai của Tiểu Lạc cũng không được thích Tiểu Lạc cho lắm, nên là hiện tại thì cô ấy ở trang trại sẽ tốt hơn cho cô ấy. Và đợt tới thì cháu cũng có công việc ở thành phố, nên là cháu chỉ ở trang trại một thời gian nữa thôi thì cháu cũng đã bắt đầu về thành phố rồi. Thi thoảng thì cháu mới quay lại trang trại thôi. Nên là cháu muốn cô ấy ở đấy để cô ấy trông nom trang trại cho giúp cháu, và cũng là tránh mặt anh trai của cô ấy. Thế thì bác tâm sự nhờ cháu thì cháu giúp đỡ Tiểu Lạc, thế thì bác cũng đỡ lo cháu ạ. Dạ vâng, không sao đâu ạ. Thế thì em nó còn nhỏ thì em nó chưa biết cái công việc gì lắm thì cháu phải bảo em nó nhá. Anh có uống nước đi ạ? Anh cảm ơn. Uống nước đi cháu ơi. Dạ. Hai người vừa nói chuyện gì vậy ạ? À, không có gì đâu. Không có gì đâu, không nói xấu con đâu, con yêu của mẹ ấy. Mẹ ơi, con có mấy đồng con đưa cho mẹ muốn mua gì thì mẹ mua nhé. Nhưng mà con đi về con còn tiêu nhiều cái con. Mẹ cứ cầm lấy đi, con kiếm được tiền rồi mẹ. Mẹ cứ cầm lấy, mẹ cầm muốn mua gì thì mẹ cứ mua nhé. Thế thì mẹ xin, nhưng mà con đi làm con cũng phải giữ gìn sức khỏe nhá. Dạ vâng, thôi bây giờ con xin phép con đi về đây, con còn phải đi làm nữa mẹ ạ. Bố mẹ ở nhà giữ gìn sức khỏe nhé. Thế thì mẹ cũng ủng hộ con, đứng đằng sau ủng hộ con nhá. Con giữ gìn sức khỏe con rồi nhá. Dạ vâng, Không được làm quá sức con nhá. dạ vâng, vậy bây giờ con xin phép con đi về nhé. Bố mẹ ở lại mạnh khỏe. Thế thì lúc nào Lần sau rảnh con lại quay lại. lúc nào sắp xếp về ở với mẹ lâu lâu tí nha con nhá. Dạ vâng ạ. Vâng, vậy thôi cháu cũng xin phép bác cháu về luôn đấy ạ. Thế thì chăm sự nhờ cháu nhá. Cháu Dạ vâng. bác giao Tiểu Lạc cho cháu. Cháu phải giúp đỡ Tiểu Lạc cho bác nhá. Dạ vâng ạ. Dạ vâng. Vậy thôi, con đi về đây ạ. Thế thì con đi cẩn thận nhá. Dạ vâng. Tôi cho bác về đấy ạ. Thế thì cảm ơn cháu nha. Cháu Vâng ạ. về nha. Bác không phải lo đâu ạ. Con bé đi làm cũng vất vả và nó còn dành dụm tiền về cho mẹ. Nó tốt bụng quá. Cô Tiểu Lạc này. Tôi cảm nhận được là thông qua cách nói chuyện của mẹ cô ấy, tôi cảm nhận được là mẹ cũng là một người tốt. Bà ấy mặc dù là mẹ nuôi nhưng bà ấy cũng có công nuôi cô từ nhỏ, và tôi cảm nhận được là bà ấy rất lo lắng cho cô. Dạ vâng. Mà chắc là do người anh trai không được tốt nên là bà cũng bị chi phối nhiều. Dạ vâng. Hai cô này cũng gần đến trang trại rồi. Anh về trước nha, tôi muốn đi thu hoạch một lúc. Để con đi đi. Dạ vâng. Con đi cẩn thận nhé.
Hôm nọ lại ra mất còn 2 quả này là má. Lần này nó lại không háu ăn rồi. Già chưa cháu? Già hết đủ. Xin ạ, cảm ơn cô ạ. Vâng, màu xiêm này. 3 tiền cân. 15.000 cân ạ. Đấy về giấm. Cái này để có hay hơn là Đấy đâu. Không biết quả nào là nó ngon. thì nó đều ngon như nhau. Ngon. Để có hay hơn, để cho thùng gạo cũng được. Bỏ cái chấu vào cái Nhìn đâu ăn nhìn đấy à? đấy. 2,5 cân. Có đến mấy cân? Mình lấy 3 cân. Cảm ơn cô ạ.
Hai cục tròn này. Cảm ơn bạn. Đeo 2-3 ngày nó có thời tin ngay không nhỉ? Có mấy nghìn thôi mà em. Nhà lấy tiền nhá. Sao đếm tiền không đủ à? Chiếu người ta 5.000. Chị em mua hồng nhỉ? Em còn nữa để lấy nốt nhé. Cảm ơn chị ạ. Không biết cô Tiểu Lạc đã đi chợ về chưa? Trời cũng dần tối rồi. Thế làm rồi. Ngon đi. Mà cô đi đâu đấy? Xe thôi ạ. Xem này, có để lại một ít phần cho anh. Đây là hồng xiêm già rồi nhưng mà nó rất là cây xanh, là chắc là phải một vài ngày nữa thì ăn được cô Tiểu Lạc. Vậy hôm nay cô bán đắt hàng chưa? Dạ vâng ạ. Mọi người cũng rất thích ăn hồng xiêm nên là bán cũng rất chạy ạ. Ừ.
Chắc bởi vì là bây giờ mới đang đầu mùa hồng xiêm ấy, nên là vẫn còn đang ít người bán, là bán rất là chạy. Dạ vâng. Vậy thôi cô vào nghỉ ngơi đi, hôm nay cô đi cũng mệt rồi. Dạ vâng, vậy để tôi vào cất đồ là tôi xếp cái này ra đĩa luôn cho. Không, cái này cô phải cho vào một cái hũ rồi ủ thì nó mới chín được. Dạ vâng. Như vậy là cô ấy đã quay lại trang trại. Mình cũng đã hiểu rằng là cô ấy cũng đã đồng ý ở lại trang trại rồi. Như vậy mình cũng cảm thấy là yên tâm. Mẹ của cô ấy cũng rất là tốt. Nhưng anh trai của cô ấy thì mình chưa hề tiếp xúc, nên mình cũng cảm nhận được qua những câu chuyện của cô ấy nói là anh trai của cô ấy không hề thích cô ấy một chút nào. Cô Tiểu Lạc ơi! Tôi một lát, tôi đang bật điện ạ. Thế nhá, tôi với cô cùng nấu ăn tối nào. Tôi đun xong bình nước rồi anh ra ngồi nước nhỉ? Đây tôi ra. Để tôi cho. Cô Tiểu Lạc uống nước đi. Dạ vâng ạ. Cô Tiểu Lạc sáng nay có định đi đâu không? Dạ có ạ. Lát nữa tôi sẽ đi thu hoạch cà trắng ạ. Hôm trước tôi đi có thấy một vườn cà trắng nhìn cũng là nhiều quá mà. Vậy à? Tôi cứ tưởng cô không đi đâu. Tôi đang định sáng nay tôi sẽ đi tìm gỗ để về tôi làm mấy thứ linh tinh ở trang trại. Dạ vâng. Tôi đi thu hoạch cũng chắc là mất một buổi sáng rồi ạ. Xong trưa về tôi sẽ làm cà để mang đi bán. Vậy à? Tôi thì cũng chưa biết được. Khả năng là sẽ phải tầm qua trưa tôi mới về được. Dạ vâng. Nếu mà cô về sớm thì cô cứ làm cà rồi ăn uống đi nhá. Rồi có gì tôi làm về rồi tôi ăn sau. Dạ vâng ạ. Vậy thôi cô Tiểu Lạc vào chuẩn bị đi. Tôi cũng vào chuẩn bị để chúng ta cùng đi thôi nào. Dạ vâng ạ. Xong rồi ạ. Vào đi đâu? Tôi sẽ đi cùng cô Tiểu Lạc một đoạn nhé. Dạ vâng ạ.
Mẹ được mỗi hôm đầu đỏ, mấy hôm sau đen thế không biết được. Tiền bán tiểu lạm giờ đánh hết sạch rồi, rồi đâu có tiền mà chơi tiếp rồi. Mẹ giờ kiếm đâu có tiền để chơi tiếp rồi. Hay đi về nhà cho bà già tiền không tiếp. Sắp đến đoạn rẽ rồi cô Tiểu Lạc ạ. Vâng, Cô đi đường nào đấy? Tôi đi rẽ thằng này. vâng, vậy con đi bên này ạ. Thế cô đi nhá, đi cẩn thận nhá. Dạ vâng ạ.
Cô Tiểu Lạc, cô đang làm gì vậy? Anh Quân về rồi. Tôi về rồi. Anh có đi lấy được gỗ không ạ? Tôi cũng lấy được gỗ rồi, nhưng mà tôi chuyển về được một chuyến nữa cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng. Còn một ít nữa chắc là mai tôi sẽ chuyển nốt. Dạ vâng. Cô chia cặp ra hũ hay làm gì vậy? Tôi chia ra này để lát tôi mang đi bán. Gà này tôi vừa mới sổi xong. À, muốn sôi là phải bán ngay rồi, không nó sẽ hỏng mất. Dạ vâng. Thế cô để tôi chia hộ cô nhé. Dạ vâng ạ. Đây, cô đưa cho tôi. Trà này mà ăn kèm với cơm thì ngon tuyệt rồi. Cô Tiểu Lạc nhỉ? Dạ vâng. Lát tôi sẽ để lại một bát để chúng ta cùng ăn. Đây, cô đưa cho tôi. À, hay là lát nữa tôi đi bàn với cô nhé. Dạ thôi tôi đi một mình cũng được ạ. Anh đi cả ngày chắc cũng mệt lắm, cứ ở nhà đi. Có gì ăn nấu cơm hộ tôi cũng được. Vậy cũng được, để tôi ở nhà tôi nấu cơm chờ cô về. Chắc là 2 hũ nữa là hết. Anh nhắc tôi một cái lát này. Để tôi lắp thôi. Xong rồi đấy cô. Thế này cô định bán bao nhiêu tiền một hộp? Cà này chắc là tôi bán giá bình dân 10.000 một hộp thôi ạ. À, đâu để tôi lắp nốt cái này. Lắp nốt này. Vâng. Xong rồi cô Tiểu Lạc. Dạ vâng, để tôi cho vào vùi để mang đi ạ. Cho vào vùi à? Dạ vâng. Được 2, 4, 6, 8, 10, 13 hộp cô Tiểu Lạc ạ. Đây, để lại một hộp này lát tôi về chúng ta cùng ăn nhé. Được rồi. Để đây nhé. Dạ vâng. Để tôi lấy hũ cho cô nhé. Dạ vâng ạ. Đây, cô xếp vào đây. Đây, cô xếp vào. Được rồi, cô Tiểu Lạc, tôi nghĩ là cô phải xách thêm cái làn nữa mới đủ với cô Tiểu Lạc. Dạ vâng. Cô lấy làn đi. Được rồi đấy. Dạ vâng. Cô xách được không? Dạ được ạ. Để tôi đi rửa tay thì tôi đi bán luôn ạ. Để tôi đi đi. Đây, bây giờ tôi đi bán luôn ạ. Ở đây để tôi đỡ cô. Nào, Dạ vâng. cô đi ra ngoài đi. Cảm ơn ạ. Cô đi cẩn thận nhé. Dạ vâng.
Đâu có xem nào. Đây ạ. Ra này cháu tự làm. Ra cửa sổ cho nó đã. Tặng bên các bạn. Mua của cháu cả con về ngon thế nhỉ? Cả nó cá chi ạ. Cái chỗ này được nhiều bao đâu nhỉ? Đó là các bác ạ. Các bác có mua cá không ạ? Cá muối thổi ạ. À, cháu bán cả. Dạ vâng ạ. Thì bán cho ông một ít. Ông lấy mấy hộp ạ? Có bao nhiêu để ông mua tất cái này? Dạ vâng. Mua tất cái này. Đây để cháu lấy. Bao nhiêu tiền một hộp Dạ ấy? 10.000 một hộp ạ. 10.000 một hộp à? Có chết. Thế cho ông 3 hộp này không là ông gửi tiền luôn. Dạ. Cá này. Cá muối sủi chua ngọt ạ. Rồi. Thôi ông gửi tiền đây. Rồi cảm ơn. Cảm ơn ông ạ. Rồi. ngon quá. Các bác có mua không ạ? Ở trong đấy còn mấy hộp. Đây nó còn nhiều lắm ạ. Đây. Cho cô 2 hộp. Dạ vâng. Cháu con cá không cháu ơi? Cháu con ạ. Để bán cho chú hộp. Vâng. Đây, của bác ạ. Đây ạ. Cảm ơn ạ. Bác lấy một hộp ạ. Anh đã thêm một lọ. Mình xin ạ. Cảm ơn ạ. Vâng, nhiều lắm. Bác cũng lấy một hộp. Có một hai hộp. Lọ. Rồi. Cảm ơn ạ. Mình xin. Cảm ơn ạ. Rồi. Thế là các bác cũng về ạ. Về nhá. Dạ vâng ạ. Alo, Hải à. Cho tôi qua bảo cho bạn nó lại. Thưa bà cô ạ, bà với cô có ăn cá muối không ạ? Có. Người bà. Xin cảm ơn ạ. Cô cũng lấy một hộp cá một nóng. Đây. Cảm ơn bà của cô. Thế đi ạ.
Quân đang nấu cơm à? Tôi về rồi ạ. Cô Tiểu Lạc về ra. Dạ vâng. Anh nấu món gì mà thơm đấy? Tôi đang làm trứng cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng. Tôi để tôi cất đồ, tôi dọn cơm thức ăn luôn nhé. Thôi cô cứ rửa ráy chân tay đi, không thì vào dọn sau cũng được. Dạ vâng. Tôi làm nốt món trứng này nữa là xong rồi. Xong rồi đấy cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng. Để tôi bê ra bàn ạ. Cô bê giúp tôi nhé. Đây, xong rồi cô Tiểu Lạc đây. Không ăn thôi hả? Cô ngồi đi. Món này thơm quá. Rồi tôi phụ cà đây. Đâu để tôi thử cà nhé. Vâng, anh em thử đi ạ. Cà giòn lắm cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng. Cũng chua chua ngọt ngọt, cả bị cay nữa. Này ăn cơm rất là hợp đấy. Dạ vâng. Đây, cô thử Tôi trứng. mời anh ăn cơm ạ. Tôi làm hôm nay tôi làm hai món là món rau cải cuốn thịt và món trứng. Cô thử ăn trứng của tôi rán nào. Dạ vâng. Trứng ở chuồng gà nhà mình ấy. Dạ vâng ạ. Trứng ngon lắm anh ạ. Để tôi gắp nốt cho cô rau này, cô ăn thử nhé. Dạ vâng ạ. Cô ăn thử món rau cải cuốn thịt này của tôi làm đi. Dạ vâng ạ. Cô thấy thế nào? Dạ thịt là anh làm với cả hành hay vị gì mà thơm đấy ạ? Tôi làm thịt với cả hành và một ít gia vị nữa, cuốn với cả rau cải nên là nó ăn vừa ngon và vừa giòn nữa cô Tiểu Lạc. Dạ vâng, ăn rất vừa miệng ạ. Để cô ăn đi nhé. Dạ vâng. Hôm nay tôi thấy cô đi bán cà này về sớm, chắc là cô bán được nhiều người mua đúng không? Dạ vâng ạ. Bởi vì nó ngon này mà. Cô ăn thêm. Hôm nay tôi không ra chợ bán, tôi mang cà này đi bán rong ở đường. Tôi gặp các cô, các chú với cả các bà nhìn thì tôi bán cà này cũng rất thích ăn nên là tôi bán cũng nhanh hết ạ. Vậy à? Các bà là dân nội trợ ấy nên là nhìn những cái món cà như này chắc là các bà cũng rất thích. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc ăn nhiều nhé. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc uống nước đây này, cô bán vừa uống nhé. Dạ vâng ạ, cảm ơn ạ. Cà ngon quá cô Tiểu Lạc. Vậy anh ăn nhiều ạ. Cô ăn thêm món này đi. Dạ vâng. Anh cũng ăn thêm đi ạ. Tôi cảm ơn.
thì lại cái gì Không biết bà mẹ làm gì người ta nhiều tiền này nhỉ? mình không chịu biến của nó nữa, mình để giữ lại cho nó để sau này cho nó cho bản thân mình này. Con đi đâu bây giờ mới về? Con đi có việc mẹ ạ. Thì mẹ chờ con từ Tết đến giờ, bây giờ con mới về. Con đi có việc, bây giờ rảnh con mới về được mẹ. Tết con không về, mẹ lo cho con quá. Mẹ khỏe không? Mẹ à, em mẹ tiện không mẹ cho con đi. Bây giờ mẹ già cả rồi, con đi suốt con không về thì mẹ không có tiền con ạ. Mẹ tiện con vừa về cổng con thấy mẹ đến tiền. Thế con lấy tiền làm gì con? Con đang có vụ làm ăn rồi mẹ ạ. Con cần một ít tiền, mẹ có mẹ cho con đi. Mẹ làm gì có tiền đâu con. Bây giờ mẹ già cả rồi con ạ. Con vừa về đến cổng thì con thấy mẹ đến có nhiều tiền lắm rồi. Con vừa về đến cổng con thấy mẹ rút tiền vào túi mà. Có đâu, không có đâu con ạ. Đây Không có, mẹ. không có. Tiền đây đấy. Không có đâu. Đây Không tiền có đây đâu. thầy. Con vừa thấy mẹ đút túi như này mà. Không, Đây cho không mẹ. có đâu. Đây mẹ, tiền đây. Đây có nhiều tiền này mẹ không có. Tiền của mẹ đây. Hay mẹ cho con luôn nhá. Mẹ để mua thuốc với con ạ. Mẹ cứ ốm đau suốt để mẹ mua thuốc. Con để lại mẹ nhá. Con thấy mẹ khỏe này thì cũng cần mua thuốc. Mẹ cho con đi làm ăn, xong con về con mua thuốc cho mẹ. Thôi mẹ ở nhà nhá, con đi làm luôn đây. Con ở lại mẹ đã. Thôi mẹ con đi luôn đây, không phải nhỡ hết việc của con. Thôi mẹ ở nhà nhá. Con ơi, con đừng đi con ơi. Con ở nhà với mẹ. Thôi mẹ vào đi, con đi làm luôn, mấy bữa con lại về mẹ. Từ Tết đến giờ, bây giờ mẹ mới được gặp con. Ở nhà với mẹ mấy hôm đã. Được quyền gỡ à? Tiền Tiểu Lạc mà cho con trai về nó lại đấy đi mất rồi. Bây giờ không biết làm thế nào thì tiết kiệm cho con thế nào được. Con đang bê gỗ à? Ừ, cô Tiểu Lạc, cô đi làm à? Dạ vâng, bây giờ tôi lại đi làm ạ. Anh ở nhà nhé. Ừ, vậy cô đi cho sớm. Tôi ở trang trại làm mấy thứ đồ linh tinh cũng được. Dạ vâng. Vậy tôi xin phép anh, bây giờ tôi đi ạ. Ừ, cô đi nhé. Cô đi cẩn thận nhé. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc có vẻ là rất thích hoa. Mình sẽ làm thêm một số kệ hoa để cho cô ấy có thể đặt thêm được nhiều loại hoa vào nữa. Để khi nào mình không có mặt ở đây thì có những bông hoa và Milu có thể bầu bạn với cô ấy.
Ai mà
ơn ạ. Cảm ơn ạ. Cô đặt lên cân này cân vậy. Thì cân dây đó rồi, cả 30 cân ạ. Nghe là gì? Nghe là này 1,7 cân, 2,7 cân, 60 37 21 81. Cho luôn. Cảm ơn ạ. Cân đấy ạ. Cảm ơn ạ. Có về đây ạ.
Anh Quân đang tưới hoa à? Cô Thị Lạc về rồi à? Dạ vâng ạ. Cô đang tưới mấy cây hoa. Dạ vâng. Cô Anh vào. đợi tôi một lát để tôi vào cất đồ đã. Cô đi đi. Đi cất đồ nhé.
Anh quên uống cốc nước đường chanh để đi cho đỡ mệt ạ. À, nay cô làm đường chanh à? Dạ vâng ạ. Ừ. Để tôi thử nào. Ngon quá cô Tiểu Lạc. Vâng. Thế hôm nay cô đi thu hoạch gì vậy? Hôm nay tôi đi thu hoạch được quả chanh này anh ạ. À, thu hoạch chanh luôn à? Dạ vâng. Vậy cô đi ra chợ bán xong hết rồi chứ? Dạ vâng ạ. Ừ. Mọi người cũng mua chanh nhiều lắm ạ. Ừ. Chắc là bởi vì là bây giờ đang đầu vụ chanh ấy, nên chanh là cũng đang rất là đắt. Nhưng Dạ mà vâng. chắc là mọi người sẽ mua nhiều. Cô uống đi. Dạ vâng. Cũng đã lâu rồi tôi cũng không uống cái nước đường chanh như này. Ngày Vâng. xưa lúc tôi còn ở quê ấy, mà đi làm về mệt ấy, thường thường sẽ pha một cốc đường chanh này uống nó sẽ đỡ mệt hơn đấy. Dạ vâng ạ. Ừ. Anh Quân ơi, nãy tôi về tôi thấy ở kia có 2 cái kệ hoa mới. À số gỗ mà tôi mang về là tôi làm thêm kệ hoa này đấy. Dạ vâng ạ. Ừ. Anh khéo tay quá. Tôi biết chắc là cô thích hoa lắm đúng không? Dạ vâng ạ. Tôi làm cái kệ hoa mới này để cho cô có thể để thêm nhiều hoa hơn đấy. Dạ vâng. Ừ. Tôi cảm ơn anh ạ. Cô đi đâu về mà có loài hoa mới nào thì cô cứ mang về cô chăm sóc cho nó đẹp nhé. Dạ vâng. Nước đường chanh ngon quá cô Tiểu Lạc. Dạ vâng ạ. Uống xong cốc đường chanh này tôi cảm thấy người tỉnh táo hơn hẳn cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng ạ. À, thôi cũng muộn rồi, tôi vào nấu cơm đây. Dạ vâng. Vậy để tôi phụ anh ạ. Vậy cô đi hái rau giúp tôi nhé. Dạ vâng ạ. Cô Tiểu Lạc ơi. Dạ. Cô rửa rau xong cô lấy giúp tôi ít hành nữa nhé.
Anh có hay tôi rửa rau không vậy? Tôi đi hái hành giúp cô. Tôi thái hành giúp anh luôn nhé. Cô hái nhanh giúp tôi nhé. Tôi đưa tôi thêm nước mắm nhé. Tất cả rồi. Cô lấy đĩa với cả Đây ạ. Biết rồi. cho tôi cùng mua nhé. Rau này tôi thái sẵn rồi ạ. Cô cho tôi nước ra đây, tôi đổ canh luôn nhé. Rồi cô cứ để cho tôi. Tôi dọn bát ra ngoài luôn. Dạ rồi. Tôi bê bên đĩa thịt này ra trước anh nhé. Cô bê đi. Dạ vâng. Tiểu Lạc ơi. Cô Tiểu Lạc ơi. Tôi đây ạ. Ăn cơm không? Tôi thấy quả thống xương này nó chín rồi thì tôi vào lấy măng ra để tí chúng ta cùng ăn. Ăn cơm xong thì cùng ăn. Rồi, ăn cơm luôn nào. Tôi Đây. mời anh ạ. Cô ăn miếng thịt này đi. Tôi mời cô ăn cơm nhé. Không biết Milo chạy đi đâu rồi. Tôi từ nãy giờ tôi không thấy nó. Nhưng tôi để phần thức ăn cho nó rồi. Một lát nữa nó về thì tôi sẽ cho nó ăn sau. Vâng. Cô ăn đi. Vâng.
anh Quân cứ ăn đi nhá. Tôi ăn xong rồi ạ. Để tôi gọt hồng xiêm để chúng ta cùng ăn ạ. Ừ, cô gọt đi. Vâng. Hôm nay là hồng xiêm chín hết rồi, đấy cô Tư Lạc nhỉ? Dạ vâng ạ. Ừ. Chắc là sẽ ngọt lắm đấy ạ. Ừ. Hồng xiêm trông có vẻ ngon quá cô Tư Lạc nhỉ? Vâng ạ. Ừ. Tôi mời anh ạ. Anh ăn thử đi ạ. Tôi xin. Hồng xiêm ngọt lắm cô Tư Lạc ạ. Cô cũng ăn thử đi. Dạ vâng ạ. Ừ. Anh Quân ăn thêm đi ạ. Ừ, tôi cảm ơn. Cô ăn đi. Dạ vâng. Anh ăn đi ạ. Ừ, tôi xin. Quả này ngon quá cô Tư Lạc. Dạ vâng. Anh Quân dậy rồi ạ. Ừ, cô Tiểu Lạc dậy sớm vậy. Dạ vâng. Tôi dậy dọn dẹp một chút rồi tôi đi thu hoạch ạ. Vậy cô để tôi vào lầu ăn sáng cho cô rồi cô đi thu hoạch nhé. Dạ thôi không cần đâu ạ. Ở chỗ đấy nó cũng hơi xa, tôi muốn đi luôn cho sớm ạ. À vậy à? Vâng. Vậy thôi cô vào chuẩn bị đi cho sớm đi. Tôi sẽ Dạ ở vâng. nhà để chờ cô về, tôi sẽ nấu ăn chờ cô về sau cũng được. Dạ vâng. Ừ. Tôi xin phép tôi đi luôn đấy ạ. Ừ, vậy cô đi đi, tôi sẽ ở trang trại tôi làm một số việc rồi chờ cô về luôn. Dạ vâng. Cô đi cẩn thận nhé. Dạ vâng ạ.
Nào anh em xuống tiền đi. Nè, Kiên xuống đi. nè, cứ xuống trước đi, tí em xuống sau, em xem cái nào được em mới xuống đi. Đây rồi, đây đặt bên này rồi. Nè, em mở cái này nha. À thằng này, bình tĩnh nhá. Mở đi. Kiên mở à? Thôi thua rồi em ơi. Thôi xong rồi. Này, thua. Nào cho bạn nằm lại đi. Nào xong rồi. Anh em xuống đi. Xuống đi. Kiên À, đi. này xuống đi em. Đây là xuống à? Nào, anh cứ xuống trước này. Đây là quả này to đấy nhờ. Nào xong chưa? Kiên nào. Ôi không. Anh các anh cho em mở chịu hơn này. Mày còn tiền mà đòi mở. Đây, anh Linh cho em vay ít em mở con này. Kết mày lắm. Ôi, mấy hôm nay mày đen lắm, thôi mày nghỉ đi, để anh em tôi chơi. Đây, anh cho em mở Mày đen lắm rồi. chịu con này đi. Mở chịu sao được. Thôi không có tiền biến đi để bọn tao chơi. Hai anh có tiền cho em. Thôi mày biến đi. Không có tiền biến đi để bọn tao chơi. Nào cho nghỉ đi. Ôi, không uống được thôi, đen lắm rồi. Thôi mày biến đi. Nào anh em nào. Đây nha, quả này tôi mở nhá. Mở luôn. Đèn thế không biết được. Mày quá mẹ không cho nó mở phát này không có thì Thế tỏi. nó gỡ hết. Chả thế thì không. Nào anh em chơi tiếp đi. Vào thôi. Lại thua hết mẹ tiền. Vừa mới nãy mà ra được ít lại hết. Giờ không biết đi đâu với đâu rồi. Hay thôi lại về ăn bám và là vài hôm lấy tiền lại đi tiếp.
Chị mua nhót nhỉ? Chị Dạ vâng. Em nhặt luôn cho chị nhé. Được chín hết rồi đấy. Nước này nước ngọt ạ. đi rồi đấy. Ngon này. Ba bắt chưa? Cảm ơn ạ. Cô mua nhót đi ạ. Như tiền cân hả? Dạ 10.000 một cân ạ. Cái trắng hạt. Alo. Chưa được một cân. Một cái 10.000 ạ. Cảm ơn cô ạ. Đúng rồi nhá. Bà mua nhót điện, vâng. Bán thử đi ạ. Chắc có đoàn
ăn được. Mấy nghìn đấy, 10.000 một cân ạ. Đây bạn nhỉ? Đây, cái này nhiều quả thật tuyệt vời, chấm về chấm muối và hơi ương như này đó, chấm muối ăn để nhặt về cái từ cho nó ăn dần. Chật lắm mà ngồi được. Cùng nhặt hơi lạ. Ăn nhót không? Dạ vâng ạ, cũng có nhót ạ. Nó ngọt ạ. Dạ vâng, 10.000 một cân ạ. Được 1 cân rồi bạn. 10.000 bạn. Xin ạ. Cảm ơn ạ. Em nhận luôn cho chị nhé. Chị em gửi ạ. Em cảm ơn ạ. Anh em mua nhót đi ạ. Đây là gì đi em? Nhót ngọt ạ. 10.000 một cân ạ. Bao tiền cân? 10.000 một cân ạ. Cho anh 3 cân. Bạn quê ở đâu đấy? Em ở gần đây thôi ạ. Dạ vâng. Chị gái này có yêu cho em? Đến cân ạ. Cân đi. Chứ được 2 cân. Anh cứ lấy nốt chỗ này nhá. Lấy hết cho anh. Dạ vâng ạ. Đây, nhặt lốt đây. Của anh 20.000 ạ. Đây. Em gửi ạ. Em xin. Em cảm ơn ạ. Mình đèn thế biết được, không biết ăn này mình đèn không biết.
chưa nhìn được con tiểu lạc này. Rõ ràng mình bán nó cho đại gia khá. Sao mà ở chắc là người giống người thôi, chắc là nó rồi. Mình mới bán nó rồi mà.
Không biết là cô Tiểu Lạc đã đi thu hoạch về chưa? Sao mình có cảm giác nhức đầu thế này nhỉ? Anh Quân ơi, anh Quân ơi, anh Quân ơi, anh bị làm sao vậy? Anh Quân ơi, anh bị làm sao vậy? Sao đầu anh ấy nóng quá vậy? Anh Quân ơi. Anh giúp ta quá.
Anh Quân, anh tỉnh rồi ạ? Ừ, tôi nhìn lại. Anh ngồi. Anh để tôi xem đỡ sốt chưa ạ? Đỡ rồi đấy anh ạ. Anh thấy trong người còn mệt không ạ? Tôi thấy đỡ hơn nhiều rồi. Tôi nằm ở đây lâu chưa? Chiều hôm qua về tôi thấy anh ngồi gục ở bàn. Tôi dìu anh vào đây nằm từ lúc chiều rồi ạ. Vậy à? Vậy mà tôi không hề biết gì cả. Dạ vâng, tại anh sốt cao quá. Vậy thôi anh nằm ở đây nghỉ ngơi nhé, để tôi đi nấu cho anh bát cháo ạ. Tôi có cháo. Dạ vâng ạ.
Anh Quân ơi, anh phải ăn bát cháo cho ấm người ạ. Cô làm xong rồi. Dạ vâng. Cô đưa đây tôi tự ăn cũng được. Dạ vâng ạ. Anh ăn đi cho nóng ạ. Hay là cô bê giúp tôi ra bàn đi. Dạ vâng. Tôi ra ngoài bàn ăn cho nó pháo. Dạ vâng ạ. Cảm ơn. Anh ăn đi cho nóng ạ. Tôi cảm ơn cô Tử Lạc nhé. Dạ vâng. Có vừa không ạ? Cũng ngon cô Tử Lạc. Dạ vâng. Anh ăn đi cho nó ra mồ hôi nó sẽ đỡ sốt hơn. Anh uống cả cốc nước ấm này đi ạ. Tôi cảm ơn cô Tử Lạc. May mà có cô về kịp, không thì tôi sẽ không biết là như thế nào nữa. Dạ vâng ạ. Em thấy trong người khỏe hơn chưa ạ? Tôi cũng thấy đỡ hơn rồi. Cảm ơn cô Tử Lạc nhiều nhé. Dạ vâng. Anh Quân này, lát nữa tôi sẽ ra ngoài mua thuốc cho anh uống nhé. Anh mà không uống thuốc thì chắc là không khỏi được đâu ạ. Hôm qua về muộn với cả thuốc thì ở hiệu thuốc ở xa quá, tôi không kịp đi mua cho anh. Được rồi. Vậy lát nữa cô đi ra ngoài mua thuốc giúp tôi với nhé. Dạ vâng ạ. Vậy anh cứ ngồi ở đây ăn uống nghỉ ngơi đi nhá, để tôi tranh thủ tưới mấy cây hoa với cả rau ạ. Vậy cô đi làm đi. Dạ vâng.
Anh ăn xong chưa để tôi dọn cho ạ? Tôi cũng ăn xong rồi, có thể là Dạ vâng. tôi cảm ơn cô nhiều nhé. Dạ vâng ạ. Không có gì đâu anh ạ. Anh để tôi xem. Đầu anh cũng đỡ nóng hơn rồi đấy ạ. Tôi cảm ơn cô Thị Lạc nhiều nhé. Dạ vâng. Thôi anh ăn xong rồi thì anh cứ vào trong nhà ngồi nghỉ ngơi đi ạ. Để tôi dọn dẹp xong tôi chạy đi mua thuốc cho anh. Vậy thì tôi phiền cô Thị Lạc một chút nhé. Dạ vâng ạ, không có gì. Đây, anh đi vào nghỉ ngơi đi ạ. Anh vào nghỉ ngơi đi ạ. Cô cứ kệ tôi. Dạ vâng. Anh đi vào nghỉ ngơi nhé, để tôi ra dọn dẹp của tôi đi mua thuốc cho anh ạ. Tôi đi. Dạ vâng.
Biết bà già nhà còn tiền công này. Chắc bà già vừa vặn ổi rồi, chắc có tiền rồi. Đang tạm ngồi cứ tới vậy. Đẹp thế này mà không có tiền mà bán. Hôm nay mất mùa thế này thì có cái gì mà bán nó ổn, mất mùa không có tiền mà để dành cho con gái, khổ thân nó, tội nghiệp nó quá. Mẹ làm gì đấy? Mẹ bóc quả ổi, con về rồi à? Vâng, Vân về rồi. Mẹ được nhiều mẹ. Đấy thì được bằng mấy quả ổi đấy, có đâu. Tưởng Nay mẹ mất nhiều mùa á. lắm nhỉ. Mất mùa á? Ổi năm nay mất mùa con ạ. Vâng. Thế thì công việc của con vẫn ổn định cả chứ? Dạ vâng, công việc con vẫn bình thường. Mẹ ơi, mẹ còn tiền không cho con vay một ít nữa, con đang đầu tư vào dự án mới mẹ. Đấy, con thấy đấy, ổi năm nay mất mùa thế này thì mẹ lấy đâu ra tiền con? Năm nay không kiếm được tiền đấy. Không làm nào được. Ngồi bà già. Ai mẹ có chỗ nào vay mẹ vay cho một ít. Còn nhà mình có anh em gì đâu mà đi vay được. Nhà mình không có anh em thân thiết đâu cả. Mẹ con có cách này, thì cách này mới có tiền đấy mẹ. Mẹ phải đồng ý với con nhá. Cái gì? Cái gì à con? Bây giờ mẹ cho con mượn căn nhà này để con đi đóng, để tự đầu tư. Thế nào thành công thì con xây mẹ nhà to hơn, đẹp hơn. Mình chỉ có mỗi một căn nhà này thôi con ạ. Nếu mà mẹ đưa cho con đi đầu tư hết thì nhớ đâu không được thì mình thấy chỗ nào mà trú mưa trú nắng. Được mẹ ạ, chắc chắn được. Vì cái dự án này con để lâu lâu rồi mẹ ạ. Bây giờ nó mới đang phát triển dần, thì con muốn đầu tư ở đấy. Mẹ cho con mượn nhá. Cho con mượn đi để con đi đầu tư. Được về con xây mẹ ngôi nhà to hơn, đẹp hơn. Ngôi nhà này bị cũ hết rồi mẹ ạ. Thế cái mảnh đất này không có sổ đỏ đâu con ạ. Từ ngày xưa rồi thì mẹ chỉ có một bản thế ước để viết tay thôi. Thế cũng được mẹ ạ. Hay mẹ cho con mượn nhá. Nhưng mẹ không an tâm tí nào con ạ. Không sao đâu mẹ ạ. Cái đấy con, dự án này con để lâu lắm rồi. Nhưng bố con này không ở nhà nữa cơ. Nếu bố ở nhà mới được, bố không ở nhà thì bây giờ mẹ có mỗi cái bản sao đấy thì mẹ cũng không quyết được. Không, mẹ cứ cho con mượn đi. Bố đi đâu thì bố đi mấy ngày sao con thấy về đâu.
mẹ cho con mượn đi để con đi đầu tư. Dự án này con chắc chắn thành công rồi ạ. Mẹ cho con mượn trong vòng 1 tuần thôi, con về con trả mẹ. Thì con ngồi đây đợi mẹ nha. Vâng, Ngồi đây đợi mẹ nha. Thì mẹ đi. mẹ vào lấy cho con mượn nhá. Thế con ngồi đây đợi mẹ nha. Thế mẹ tiền rồi. Cái nhà này giờ chỉ bán có tiền thì cắm cái đéo mà nó cũng được. Nhà quay bữa nãy đã con cái gì này phải cho bán luôn. Con ơi, phải đây mẹ bảo này. Đấy, mẹ cho con mà con đi đầu tư cẩn thận nha. Dạ mẹ không phải lo đâu, lần này chắc chắn là sẽ thành công ạ. Hôm nay con xây cho mẹ ngôi nhà to hơn như nhà này không biết được. Mẹ cũng mong con thành đạt đấy. Wow. Thế mẹ cho con nữa nha, con đi luôn. Mẹ ở nhà nhá, con đi luôn này. Đối tác tôi đang chờ. Thế con ăn cơm với mẹ một bữa đã. Thôi mẹ ạ, không làm cơm rồi. Đối tác con đang chờ ở ngoài quán rồi. Rồi con ra làm việc luôn. Mẹ nhà nhá, con đi ạ. Đi. Con đi vậy cẩn thận nhá. Vâng, không phải lo mẹ ạ. Lần này thì cứ lo lắng thế không thấy yên tâm đi làm. Nếu nó mà thất bại thì nhà mình không biết ở đâu. Thế là có rồi, đi đầu tư thì đã. Giờ mình có tiền, chúng mày cứ đợi đấy, tao sẽ lấy lại hết những gì chúng mày lấy của tao. Tí cậu cứ dừng ở ngã ba kia cho tôi, xong là cậu đi về trước đi. Vâng ạ. Ơi, bạn cháu lon nước vậy ạ? Cháu lấy nước gì đấy? Đây cháu ơi. Vâng, cháu xin ạ. Nước thôi. Không biết xếp quân làm gì ở cái khu vực hoang sơ hẻo lánh như này. Bà ơi, bà cho con hỏi một tí là bà có biết người này không ạ? Có chứ ạ. Cô ấy ở trong này một đoạn. À vâng, thế con cảm ơn bà. Còn cho con thanh toán tiền nước vậy ạ? Tiền nước thôi là không. Dạ con gửi bà.
Thôi con xin phép con đi luôn đấy ạ. Chào bà. Người dân bảo là Tết Xuân sống ở trang trại này, không biết anh ấy có ở nhà không? Không có ở nhà lắm cả đâu. Sếp Quân ơi! Sếp Quân ơi! Sếp ạ. Cậu nào? Vâng, em lên tìm sếp có tí việc ạ. Sao cậu biết tôi đấy? Em hỏi người dân ở quanh đây thì người dân chỉ là anh đang ở đây ạ. Thì em thì Vậy cậu ra bàn ngồi nước đi. dạ vâng nhá. Cậu Nam này. Dạ. Thế công ty có chuyện gì mà cậu lên tìm tôi như vậy? Thưa sếp, thì công ty này đang xảy ra một chút sự cố về bên hành chính. Thì đang cần sếp về để điều chỉnh lại và khắc phục. Thực ra thì nay em lên đây thì vấn đề tài chính công ty chỉ là một phần thôi, còn phần quan trọng nhất vẫn là về mẹ anh đang dính vào một số vụ lùm xùm về tài chính, và đặc biệt thì bố anh lại chuẩn bị từ nước ngoài về để xử lý ạ. Vậy à? Thế là chị cũng đắp rủi to rồi đúng không? Dạ vâng, nên là em mới lên đây để tìm anh về giải quyết. Thật ra là chuyện này tôi cũng đoán được trước đây lâu rồi. Vâng. Đây, cái chuyến đi về quê như này là thật ra là tôi thử lòng thôi. Cậu là người thân tín với tôi thì tôi nói thật, bà ấy không phải là mẹ ruột của tôi. Thực ra bà ấy chỉ là mẹ kế của tôi. Bà ấy với bố tôi đã qua lại với nhau từ rất lâu rồi, từ lúc tôi còn nhỏ, nên là tôi là phận làm con thì tôi sẽ nghe theo lời của bố. Đến hôm nay thì mọi chuyện nó cũng gần như là rõ ràng rồi. Đấy. Bà ấy cũng nắm một số cổ phần trong công ty cũng khá là quan trọng, nhưng mà bà ấy không có quyền quyết định. Mọi quyền quyết định đều nằm trong tay của bố tôi. Tôi cũng đoán được là bố tôi sẽ quay trở lại. Vâng, vậy thì anh xem sắp xếp xử lý như nào cho nó hợp lý để bố con còn nhìn vào cho nó dễ. Cái này tôi sẽ nghiên cứu. Anh Quân này, đợt này tôi thấy sắc mặt của anh không được tốt cho lắm, hình như là anh đang bị ốm ạ. Hôm qua tôi có chút vấn đề, chắc là tôi bị cảm, nên là tôi trong người rất là đang hơi mệt. Tôi thấy người anh xanh xao, tôi đoán chắc anh đang cảm hay như nào đấy. Cậu Nam này. Dạ. Hôm trước ấy tôi về thành phố lúc trước Tết ấy thì cũng chưa gặp được cậu. Và sau Tết thì tôi cũng đã trở lại về đây sớm nên là cũng chưa kịp gặp cậu. Nhưng mà hôm nay cậu lên đến đây rồi thì có chuyện gì thì cậu cứ nói thẳng hết với tôi liên quan đến mẹ tôi, thì cậu cứ nói thẳng, cậu không phải giấu điều gì đâu. Bởi vì là nói ra hết thì tôi mới biết đường tôi xử lý được. Bởi vì cậu là rất là biết việc và là người tôi tin tưởng nhất. Thật ra thì cũng hơi khó nói, nhưng mà sếp một lời vậy thì rồi thì tôi cũng xin phép mà cho tôi được nói ra. Anh Quân này, trong thời gian anh vắng mặt ở công ty thì bà chủ có ký rất là nhiều hợp đồng không liên quan đến thế mạnh của công ty và gây thất thoát khá nhiều tài chính của công ty ạ. Vậy à? Vâng. Hôm trước về thì tôi cũng đã xem qua báo cáo tài chính của công ty rồi. Tôi cũng thắc mắc về một số hạng mục mà công ty mình vừa mới tiếp nhận, thì tôi cũng thấy nó hơi không đúng thế mạnh của công ty mình lắm. Như về mấy cái sản xuất đồ gỗ và thời trang, từ trước đến giờ công ty mình có bao giờ làm những cái đấy bao giờ đâu. Mà tại sao tôi lại thấy ở trong báo cáo tài chính mà báo cáo tài chính thì lại thâm hụt? Tôi cũng có hỏi qua bà chủ, nhưng bà chủ bảo là không phải việc của cậu.
Còn cậu chỉ biết làm việc hợp đồng ký như nào là kệ tôi. Cứ bảo thế thì tôi cũng không làm gì được, đành cho qua, mà nay gặp thì nói cho sếp biết xem sếp có cách giải quyết ạ. Ừ, vậy được rồi. Lần này chờ bố tôi về, tôi và bố tôi sẽ giải quyết dứt điểm việc này. Cậu yên tâm đi. Thực ra chuyện này cũng khá là phức tạp, mà em gọi cho anh thì không được, thì em phải lên đây để tìm anh xem có hướng giải quyết ạ. Tôi về đây ấy, thì tôi thường xuyên tắt máy điện thoại nên là tôi không muốn liên lạc với ai cả. Cậu yên tâm đi. Tôi sẽ sắp xếp thời gian để về sắp xếp lại mọi thứ ở công ty. Mấy hôm nữa thì khi nào mà bố tôi về ấy, thì cậu cứ điện cho tôi để tôi trực tiếp đi đón ông đấy. Dạ vâng. Cậu cứ yên tâm đi. Chuyện này sẽ ổn thỏa thôi. Dạ vâng. Mà không có gì thôi, cho em xin phép là em ra về. Còn công việc ở công ty nữa, bây giờ em đến đây chỉ một chốc một lát để gặp anh báo cáo cho anh thôi. Chứ còn để công ty ở đấy thì không được, tại vì anh giao quản lý cho em rồi. Bây giờ đi lâu quá thì không hay ạ. Tôi nghĩ vậy thì cũng là hợp lý thôi. Tôi định là sẽ mời cậu ở lại trang trại ăn một bữa cơm với tôi, nhưng mà theo như tình hình như vậy thì thôi, tốt nhất là cậu nên về công ty sớm. Khi nào ổn thỏa rảnh thì tôi sẽ mời cậu lên đây trang trại của tôi sẽ ăn một bữa đạm bạc thôi, nhưng Dạ mà rất là ngon. Vâng, em cũng rất mong là được lên đây hưởng thụ những cái thiên nhiên như này. Em thấy cũng khá là thoáng đãng và để cho tâm hồn được thoải mái đấy ạ. Vậy thôi. Thôi cậu về nhá. Dạ vâng, thôi em xin phép cháu xem về ạ. Tốt lắm này. Dạ. Thôi, tôi cũng chúc cậu. Cậu về công ty giải quyết mọi chuyện tốt của tôi nhé. Ngày nữa tôi sẽ quay lại. Dạ vâng, thôi em xin phép về luôn ạ. Cậu về Hà Nội nhé. Vâng, cháu sẽ. Quả là mọi việc mình đã biết nó sẽ xảy ra như vậy, không ngờ nó sẽ xảy ra sớm như vậy. Việc bố mình quay trở lại cũng là sớm hay muộn thôi. Anh dậy rồi à? Tôi mua thuốc về rồi anh ạ. Để tôi vào lấy nước cho anh uống thuốc luôn nhé. Nước này anh uống thuốc luôn ạ. Thuốc này mỗi loại chỉ cần uống một viên thôi ạ. Anh uống luôn đi cho nó khỏe. Đi thấy ở kia có cốc nước, có ai vào đến đây à anh? Có một người hàng xóm vừa đến đây tôi tưởng là Dạ vâng. không có ai đâu. Dạ vâng. Anh quên là bác sĩ bảo là cái thuốc này anh phải uống tầm 3 ngày thì nó mới khỏi hẳn được anh ạ. Tôi biết rồi. Dạ vâng. Thôi bây giờ anh cứ đi vào trong nhà nằm nghỉ ngơi đi. Ngồi ở ngoài này tôi sợ anh sẽ bị cạn thêm ạ. Để tôi đi nấu cơm. Mọi hôm toàn anh nấu cho tôi rồi. Hôm nay để cho tôi nấu một bữa đi. Thôi cô nói với tôi nhé. Dạ vâng. Cô đi, tôi ngồi tôi bảo sau. Dạ vâng.
Anh Quân ơi, anh dậy ra ăn cơm đi, tôi nấu xong hết rồi anh ạ. Có thể là Dạ vâng. nấu xong rồi. Tôi cũng ngủ được một giấc rồi đấy. Dạ vâng. Vậy thôi bây giờ chúng ta ra ăn cơm nhé. Ăn xong anh còn phải uống thuốc một lần nữa. Được rồi, cô ra đi, tôi ra luôn. Dạ vâng ạ. Cứ ngồi đi kệ tôi đi được. Vâng ạ. Món ăn hôm nay cũng khá ngon đấy, cô Tiền Lạc nhỉ? Dạ vâng ạ. Thôi anh ăn đi ạ. Tôi mời anh ăn cơm ạ. Con đi. Đây anh ăn miếng thịt. Tôi cảm ơn. Có vừa không ạ? Vừa rồi cô Tiền Lạc ạ. Dạ vâng. Vậy anh ăn đi ạ. Thật ra thì lúc ốm thì ăn cháo mãi nó cũng chán, có thể là có bữa cơm vào nó sẽ tốt hơn. Dạ vâng ạ. Vậy anh ăn đi còn uống thuốc ạ. Cô ăn đi nhé. Dạ vâng. Tôi cảm ơn cô Tiểu Lạc nhiều nhé. Lúc ốm đau như thế này, may mà có cô ở đây chăm sóc tôi. Không thì tôi cũng chẳng biết nhờ cậy ai nữa. Dạ không có gì đâu anh ạ. Những việc như thế này không đáng là gì so với những lần anh đã cứu tôi. Thôi, chúng ta không nhắc lại chuyện cũ nữa. Chúng ta ăn thôi. Tiểu Lạc. Dạ vâng ạ. Anh cố ăn nhiều vào nhá, để còn uống thuốc ạ. Cô Tiểu Lạc ăn đi. Hôm nay cô nấu cơm ngon lắm. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc đang làm gì vậy? Tôi đang chuẩn bị nấu ăn sáng anh ạ. Anh thấy trong người đỡ mệt hơn chưa ạ? Tôi thấy trong người khỏe rồi cô Tiểu Lạc. Dạ vâng. Vậy thôi anh cứ đi ra ngoài bàn ngồi chờ tôi một lát đi, để tôi nấu ăn sáng cho anh. Thôi, để tôi dọn dẹp qua trang trại cho nó thoải mái. Ngồi nhiều nó cũng một tay của Tiểu Lạc. Dạ vâng, vậy cũng được ạ. Vậy anh cứ đi nhé, để tôi nấu ăn sáng cho anh ạ. Cô cứ nấu sáng nhé. Dạ vâng.
Anh Quân ơi, tôi nấu xong đồ ăn sáng rồi, anh nghỉ tay để vào ăn sáng ạ. Ừ, cô cứ ngồi đi để tôi tưới nốt chỗ này là xong rồi. Dạ vâng, vậy để tôi vào bếp nốt ạ. Ừ. Ra ngồi đi. Dạ vâng. Anh ăn luôn đi cho nóng ạ. Tôi mời anh Quân ăn sáng ạ. Được, xin tôi bảo nhé. Ừ. Cô Tiểu Lạc này. Dạ. Tôi cảm ơn cô mấy ngày qua cô đã chăm sóc tôi khi tôi ốm. Hôm nay thì tôi cũng đã khỏe rồi. Thì cô không phải ở nhà chăm sóc tôi nữa đâu. Cô có việc gì làm hay là đi đâu cô cứ đi đi. Dạ Không phải vâng, lo cho tôi đâu nhé. tôi cũng định hôm nay sẽ đi tìm cái gì đấy để thu hoạch anh ạ. À vậy à? Vậy thì ăn xong thì cô cứ làm việc của mình đi nhé. Dạ vâng ạ. Ăn xong đã. Dạ vâng, anh để tôi dọn cho ạ. Để cô dọn giúp tôi nhé. Vâng, xong để tôi chắc là đi thu hoạch luôn anh ạ, cho sớm. Tôi đi đi. Dạ vâng. Thôi để tôi đi giúp cô. Dạ vâng ạ.
Thôi cô Tiểu Lạc để tôi dọn cho. Cô đi đi cho sớm. Dạ vâng ạ. Anh gọi giúp tôi nhé. Tôi đi luôn đây anh ạ. Cô đi nhé. Dạ vâng. Cháu chào ông ạ. Ông ơi cho cháu hỏi. Ông ơi cháu thấy nhà ông có dàn bầu, ông bán cho cháu một gùi, cháu tự cắt được không ạ? Có, đấy các cháu xem là ngoài dàn đấy có quả nào nó đẹp đẹp mời cháu cứ cắt. Dạ vâng. Được, mà 2 cô cũng được. Dạ vâng ạ. Vậy ông chỉ cho cháu chỗ để cháu cắt không lát để cháu ra cân ạ. Đấy ở ngoài dàn đây các cháu đi đằng này đi dạ vâng. dàn đằng trước này. Dạ vâng ạ. Vậy cháu đi cắt xong tí về ông cân cho cháu nhé. Rồi đấy thì là cắt xong rồi ông cân đâu. Dạ vâng ạ. Vào cân thì. Dạ vâng. Ông ơi cháu cắt xong rồi ông cho cháu gửi tiền mà. Của cháu bao nhiêu ạ? Gửi của cháu 100. Vâng ạ. Xin Cháu gửi ông ạ. Cháu cảm ơn ông ạ. Xin phép là đi luôn ạ. Cho cháu đi nhá. Dạ vâng. Mình khỏe vui vẻ nhá. Dạ vâng ạ.
Thế như kiểu bạn nhập là Ra đũa đâu đây à? đấy chị. Bao tiền? Quả này quả lá ơi, nó mua cái của cô đây. Bánh nhỏ chứ. Nó bông trắng của cô đây. Quay đi. Chị đồn em ạ. Ôi nhổ xong đấy, còn tấm cả vào đây nhỉ. Tôi em để giống. Lấy cái này đi ạ. Lúc đầu đi ạ. Đây một quả. Lúc còn thử em ạ. Một quả này. Cái này hai bữa ạ. Anh lấy cái xanh thì cũng rau quả đây. Đấy. Cái bầu á. Dao rồi kia xong đấy rồi. Còn bác bảo là em lấy lúc rồi nhỉ? Cô không có về phải không? Không biết. Cô đến mưa để tìm cô. Nó về thì nó ra đây chơi không? Nó ra chơi chiều. Em có làm phải. Đó. Em nghe cho sếp. Alo, trợ lý Nam à? Cậu gửi báo cáo tài chính
liên quan đến những cái hợp đồng mà mẹ tôi ký kết nhé, để tôi kiểm tra xem nó như thế nào. Dạ vâng. Vâng. Cứ để em kiểm tra luôn. Cậu làm luôn cho tôi nhé. Rồi. Xong gửi luôn cho tôi để tôi xem. Theo như báo cáo tài chính thì hao hụt khá là lớn. Cái này thì không biết từ từ nước ngoài về sẽ xử lý như thế nào với Tây Quân. Theo như báo cáo quyết toán và thanh toán của công ty thì do cùng một số tài khoản của một người nghĩ đây là người tay chân của bản dịch. Mà không biết lần này bà chủ làm gì mà không thể có mặt ở công ty. Thôi mình gửi báo cáo này cho sếp Tuân để sếp Tuân xem và xử lý. Alo, trưởng lý Nam à? Alo sếp Quân ạ? Dạ vâng. Em vừa gửi cái báo cáo về doanh thu cho sếp ạ. Cậu gửi qua mail rồi đúng không? Được rồi. Để tôi kiểm tra luôn nhé. Sếp xem và xử lý lại. Dạ vâng. Vâng. Cảm ơn. Theo như báo cáo tài chính này, những con số thâm hụt ở đây khá là lớn. Nếu tiếp tục như thế này, công ty của mình sẽ lâm vào tình trạng nguy hiểm mất. Theo như báo cáo về thì công ty mà không xử lý nhanh trong vòng 1 tháng nữa thì công ty chắc chắn sẽ bị khủng hoảng về tài chính. Như này ạ. Chắc là mình sẽ phải về thành phố càng sớm càng tốt để giải quyết. Không thì để những hạng mục này càng ngày càng phát sinh rất nhiều chi phí như vậy sẽ bất lợi cho công ty rất là nhiều. À, con Tiểu Lạc này. Anh Sao mày chạy đâu? Tao anh mày, sao mày phải chạy đâu?
Lâu lắm rồi tao mới nhìn thấy mày. Rồi lấy chồng này ra quên mất thằng anh này rồi à? Em em ở gần chỗ anh đâu ạ? Em đang đi làm để kiếm tiền thôi. Tao cho đi lấy chồng này ra mình còn đi làm gì? Nhìn dạo này đấy có tiền không cho anh vay đi. Em không có đâu anh ạ. Đâu? Em Tiền đâu? không có tiền đâu anh ạ. Em không có đâu anh ạ. Đâu có tiền đâu? À, như mày để trong túi sao rồi? Cái sao này? Không, em không có tiền đâu anh ạ. Đây thôi, tay mày cầm gì vậy? Đây này. Tiền của em anh ơi. Anh đừng lấy của em. Đây tiền này. Đây tiền đây, mày thấy mày bảo không có tiền. Tiền thôi. Anh trả cho em nha, em chỉ có từng lấy tiền thôi. Thế để cho anh vay. Giờ này thấy khác hẳn nhỉ? Nên cho anh vay cái tiền em đi đầu tư. Dạ không được đâu anh ạ. Anh trả cho em đi, em chỉ có từng lấy tiền thôi. Cái này nhiều nhiều ấy. Thôi cho anh Anh vay. trả cho em đi hả? Cho anh vay anh đi đầu tư. Dạo này anh đang có mấy dự án lớn lắm. Cho anh vay thế nào có anh trả. Đấy, chỗ này cho anh vay nhá. Anh đi vào đây. Anh ơi trả cho em đi ạ. Nào có anh trả nhá. May quá sổ đỏ chưa cắm được. May quá gặp ngay con tiểu lạc. Đang lại với tiền chứ rồi. Quân đang bổ nhỉ? Tôi về rồi ạ. Tôi làm việc là. Vâng ạ. Vậy cô đi vào cất đồ đi rồi đi tắm rửa nghỉ ngơi đi. Dạ vâng ạ. Em ngủ. Anh còn cần tôi giúp gì nữa không ạ? À không cần đâu cô tiểu lạc ạ. Cô cứ đi tắm rửa nghỉ ngơi đi. Tôi đi nấu cơm đây. Dạ vâng ạ.
Anh Quân dậy rồi ạ? Ừ, tôi dậy lâu rồi. Cô Tiểu Lan, uống đi. Dạ vâng ạ. Cô Tiểu Lan hôm nay có định đi thu hoạch gì không? Hôm nay tôi cũng chưa biết đi thu hoạch cái gì anh ạ. Vậy à? Hay là như này, tôi biết có một cái vườn mía ở cách đây cũng không xa, nó cũng gần chợ nữa. Hay là hôm nay tôi với cô đi thu hoạch mía rồi mang ra chợ bán nhé. Dạ vâng ạ. Vậy cũng được ạ. Vậy thì Vậy anh cho tôi đi cùng nhé. Rồi cô cứ uống nước xong đi, xong thì chúng ta cùng vào chuẩn bị đồ rồi đi thôi. Dạ vâng ạ. Chúng ta cùng vào chuẩn bị đồ đi cho từng Tiểu Lan đây. Cô lấy gùi đi để tôi lấy dao nhé. Dạ vâng. Vào video. Cô đưa gùi tôi đeo. Rồi, ai đâu đấy đi. Em đi xuống tiền đi. Nào, đấy đi đoán hết bên sẵn rồi. Được, mở lại. Lại hơn mẹ. Rồi anh em lấy đi. Tao lại theo lẻ nhá. Thằng kia xuống tiền đi, chậm chạp thế nhỉ. Tao hết tiền rồi, có tiền rồi tao vay theo. Chịu. Đây hết tiền rồi, mày còn nợ tao mấy chục triệu vẫn chưa trả đâu đấy. Này tao có cái giấy này, mày cắm vào tao được bao nhiêu? Đâu thế nào? Giấy tờ nhà đất à? Mày cũng liều ấy nhỉ. Vừa bảo già để đi đầu tư. Thế mày định cắm cái sổ đỏ bao nhiêu tiền? Cắm tầm 200. Cái sổ đỏ này bây giờ mày chỉ cắm được 150 thôi. Cố 200 đi làm nốt tay. Chịu không được đâu. 150 thì ok, chốt kèo tao đưa tiền. Được 150 được. Theo nốt tay này. Đấy. Anh em bây giờ mày ra cái gì? Tao vẫn theo lẻ nhá. Mày theo nẻo bao nhiêu? 100 triệu. Mày Cho 150 đi. được. Nốt tay. Thằng kia mở đi. Đấy. Mày ăn gì? Ăn hết 150 mẹ này. Mở lại. Lại về chẵn. Cái này. Bạn này là theo chẵn nhá. Thằng kia, mày còn cái gì mày cầm cố không? Mày cầm cố nốt đi, chơi nốt đi. Giờ đâu hết rồi, không còn gì đâu. Thế mày còn muốn kiếm tiền không? Có cách gì không anh? Thôi được rồi, mình chờ tao một tí. Alo anh Thái. Vâng. Bọn em vừa gạ cho thằng anh con Tử Lạc nó cắm hết sổ đỏ đấy anh ạ. Vâng. Hôm nay chơi ở đâu? Nó thua nhiều tiền chưa? Cắm giấy tờ nhà đất á? Em vừa gạ nó vay tiền rồi. Anh đến đây nhanh nhá. Được rồi, bọn mày đấy đi, bây giờ tao đến.
Ok ok. Thế rồi, vài thằng anh quý báu của nó lại gặp nạn rồi đấy. Chờ tí, anh đã sắp đến rồi đấy. Chúng ta đến vườn mía rồi đấy, có Tiểu Lạc ạ. Đây, mía chỗ này tốt đấy, chúng ta sẽ chọc mía đây nha cô Tiểu Lạc nhé. Đây, cô dùng con dao. Cô cứ chọn cây mía nào to thì cô chặt nhé. Vâng. Cô đưa cho tôi. Đây, để cô thử làm. Có thể là cô ở đây cô chia cái đoạn mía này ra thành những đoạn nhỏ nhá, để tôi đi chặt thêm. Dạ vâng ạ. Con Tiểu Lạc này, cái này tao bơm với thằng anh mày xem nó còn có nhà để về nữa không. Chắc là mày không phạt được thầy tao nữa đâu. Đâu, thằng anh sai con Tiểu Lạc đâu? Đâu anh sai con Tiểu Lạc đâu? Anh Hải. Thế thu hết tiền à? Vợ em được thua cắm hết sổ của riêng. Thế mày thua bao tiền rồi? Em thua hơn 200 rồi nhỉ. Mày cắm gì giúp nó? Đây này, nó vừa cắm cho sổ giấy tờ nhà đất đấy. Đâu đây xem nào. Em cắm cho nó 150. Hôm nay cần thêm tiền không để anh bơm cho? Em có. Mày cần thêm bao nhiêu? Em anh bơm em tầm 200 nữa. 250 làm sao mà đủ? Tao bơm cho mày thêm 850 nữa. Lấy về đánh mà gỡ. 850 sợ nhiều quá anh ạ.
Thế bây giờ mày có đồng ý lấy 850 để tròn 1 tỷ không? Đồng ý đi. Anh ấy còn chơi. Thôi thế được anh ạ. Mày đồng ý lấy 850 để tròn 1 tỷ đúng không? Vâng, thế anh đưa tiền cho em ấy để em. Rồi như này, không cần phải đưa tiền. Mày cứ ở đây chơi đi. Thua thắng như nào đàn em tao để nó lo hết. Dạ vâng. Rồi bây giờ tao cầm cái giấy này về. Thôi rồi, chơi đi. Anh chào anh nhá. Em nói Nào, anh thảo thảo bao nhiêu? em 300 triệu bên trận. Đây 300 triệu à? Rồi. Rồi cái này trong tay rồi. Tao xem mày chạy đi đâu. Mày không thoát đâu Tiểu Lạc ạ. Đây, cái này thì là tôi bó vào tôi phát sau nhé. Tôi chặt thịt này. Anh Quân ơi, anh nghỉ tay một chút đi ạ. Anh ăn thử cây mía này đi ạ. Tôi tiền làm ăn. Dạ vâng ạ, cảm ơn ạ.
Miếng ngon lắm cứ thì là ăn thêm đi. Ăn được Vâng ạ. không? Miếng ngọt như thế này chắc là nhiều người thì sẽ thích ăn đấy, có thể là Dạ vâng ạ. thôi chúng ta ăn nốt đi, xong thì tôi chặt một vài cây nữa rồi chúng ta về nữa. Dạ vâng. Chắc là như này là đủ rồi đấy, tôi tưởng là thì tôi chặt nốt ra cái thành đoạn rồi buộc lại thì cho về thôi. Cái đấy để bổ bổ dưỡng thì là rồi. Thôi có về đâu. Được rồi đấy. Đây. Đấy, hết tiền rồi đi về đi. Thế ra làm kia bà. Rồi, đánh sao ấy? Cái này á? 800 triệu rồi, đánh mấy tay ấy. Em nữa nhà cửa cắm hết rồi, giờ không biết về đâu đây.
Không có thì em trả sẽ không. Không biết giờ về ăn gói bà già như nào giờ được. Mẹ ơi, mẹ ơi, biết bà gái đâu chắc đi làm cả. Giờ về không biết nói bà già nào. Chúng tôi mượn con dao với cả một đoạn miếng để đi gắp cho khách ăn thử cũng được ạ. Nó đi em. Đây, em làm nóc thì tôi không nghe thử đấy. Bao tiền cũng vậy. Bạn này thì có cái này là 5 phút là 15.000. Tí đâu. Cái này là 5 phút là 10.000. Thế cho nhanh. Bán cũng rất nhanh em mà. Đang ở lẹ để đây con trở không. Ra mà đây này. Hỏi hết đi, hỏi. đi xin rồi. Bố cái ải đéo chết à. Không được. Dạng ngọt đây ạ, con. Đấy, đấy. Em ngọt đầu tiên rồi em không. Dạ có ạ.
Dạ 15.000 ăn cây ạ. Chị lấy hết các bạn. Vâng ạ. Chanh đắt để tông mua miếng để chanh về mặt đắt sao đeo uống chanh nữa tông mua nước miếng để tao lấy ép nhờ cho mình chứ. Hết dây. Đấy, cô bảo phải đặt lên đây. Tôi có để lại hai cái nữa này cắt nữa ra đi ra ngoài kia nhờ họ ép hai Chúng ta sẽ đi đến cái đoạn cầu hôm trước mà chúng ta mua nước mía ấy. Sẽ nhờ họ ép nước mía rồi chúng ta cùng uống nhé. Dạ vâng ạ. Con về nhà con. Mẹ. Em có đi làm vậy ạ? Thì hãy ổn nha con. Con về lâu chưa? Con vừa mới về rồi mẹ. Thì sao lại con ngồi thẫn thờ ở chỗ này thế này? Sao ngồi đây thế này? Con có việc mẹ ạ. Mẹ con có việc mẹ ạ. Mẹ làm rồi có không gọi lương không? Gọi chứ. Mẹ già rồi là. Nhưng mà mẹ Ừ. mẹ còn ít tiền không? Cho con vay một ít nữa. Con ơi, hôm nọ mẹ có cái giấy thế chấp nhà con đã mang đi đầu tư rồi, bây giờ lại xin tiền mẹ lấy đâu ra tiền nữa? Nhưng mà cái đấy không đủ mẹ, còn thiếu mất một ít nữa. Thế á? Vâng. Thế nhiều không? Thiếu mấy chục nữa mẹ. Thì bây giờ mẹ cũng chẳng biết làm nào hộ con được nữa. Giờ đi mẹ đi vay chả vay được của ai rồi. Ừ. Dạ vâng, mẹ không có tiền thì thôi mẹ. Thế mẹ ngồi đây nghỉ nhá, con đi vào nhà con nghỉ tí. Mấy ngày con mệt quá mẹ. Ừ, thế đi mẹ đi nghỉ ngơi đi con. Nào, đi Mẹ ạ. ngồi nhá. Đi vào nhà đi nghỉ.
Bà già kia, thằng con trai của bà đâu rồi? Cậu Thái, cậu đến đây có việc gì đấy? Thằng con trai bà đâu rồi? Thế cậu tìm con trai tôi làm gì? Thì nó vẫn chưa về đây à? Nó chơi bời thua tha, nợ tôi một khoản tiền lớn. Bây giờ nó cắm giấy tờ thế cho tôi này. Thế này, bà nhìn đi xem có đúng không? Đúng giấy tờ nhà đất của tôi rồi cậu. Thế bây giờ bà tính như thế nào? Thế ngày hôm nay nó đã về nhà chưa? Nó chưa về được cậu Thái ạ. Bây giờ như này, tôi cho bà 2 ngày để chuẩn bị thu xếp tiền trả cho tôi. Không thì tôi sẽ cho gia đình nhà bà ra khỏi căn nhà này. Thế con của tôi nợ cậu Thái bao nhiêu tiền? Cả gốc cả lãi là 1,1 tỷ. Ôi trời ơi, cậu Thái ơi. Cậu Thái gia hạn cho tôi 2 ngày thì tôi lấy số tiền lớn thế này thì lấy ở đâu mà trả cậu được cậu ơi. Tôi không cần biết. Đấy là việc của bà. Lần này ấy, tôi không khoan nhượng nữa đâu. Tôi cho bà đúng 2 ngày đấy. Bà tự sắp xếp lấy. Không thì bà ra khỏi nhà đấy. Tôi chỉ nói thế thôi. Ôi trời ơi. Thằng con tôi lấy tiền đi, tưởng là nó đi đầu tư làm ăn, nó lại lấy tiền đi chơi bời thế này. Hôm nay thì lấy tiền đâu mà trả nợ cho cậu Thái. Mà là thằng Tiên đâu? Ra đây mẹ báo. Nó về rồi mẹ. Ôi mẹ đến khổ mấy con. Rồi con à, con bảo lấy tiền đi đầu tư sao con lại mang tiền đi chơi bời thế này con? Rồi mẹ cũng không biết làm thế nào mà cứu con được nữa. Mẹ cố mẹ cứu con lúc này mẹ nhớ con không chơi bời. Mẹ ơi, bây giờ con với mẹ tìm cách gì để trả nợ cho người ta. Với mẹ lúc lần này con không chơi bời như thế nữa. Mẹ tìm cách giúp cho con lần này. Con này là con sao dại dột thế này? Nếu họ về giết nợ nhà mình rồi thì mẹ con mình biết ở chỗ nào? Bây giờ con không biết được mẹ. Con lỡ chơi bời rồi. Giờ không biết là gia đình ở đâu nữa. Mẹ cũng chả biết nói gì với con nữa. Con này là con có biết không? Lần trước thì Tiểu Lạc đã cứu con một lần rồi. Bây giờ thì ai cứu được con nữa? Con cứ gây ra cái chuyện lớn thế này con ạ. Con làm khổ mẹ thôi. Đây, chúng ta đến cái quán ép nước mía rồi đấy, cô Tiểu Lạc. Đây để tôi vào tôi hỏi nhé. Cô ơi! Cô ơi! Đây. Cô ép giúp cháu 2 cây mía này được không ạ? Được. Dạ. Để Đây, cô ép giúp cháu với. mời quen của bọn cháu đấy ạ.
Này, của cháu được rồi nhá. Dạ vâng ạ, cháu xin ạ. Ba của cháu hết bao nhiêu tiền công ạ? Thôi bà lấy tiền công hay lấy 10.000? Dạ vâng, cháu cảm ơn ạ. Ừ, Dạ, cháu gửi bà. xin nhá. Vậy vâng cháu ạ. xin phép cháu về đấy ạ. Ừ. Cảm ơn ạ. Đấy, cô uống luôn đi này. Dạ vâng, cảm ơn. Nước miếng ngọt không cô Tiểu Lạc? Dạ có ạ. Ngon quá nhỉ. Dạ vâng. Ra vào ngồi nghỉ ngơi một lúc rồi nấu cơm nhé, cô Tiểu Lạc nhé. Cô Tiểu Lạc ngồi vào bàn đi. Dạ vâng. Cháu rót nước cho cô. Cảm ơn ạ. Hôm nay đi thu hoạch mía, cô Tiểu Lạc có thấy mệt không? Dạ tôi không thấy mệt đâu anh ạ. Có anh đi cùng cũng vui hơn mọi khi nữa ạ. Mẹ à? Tôi thì tôi thấy vui, bởi vì là lần trước tôi đi thu hoạch thì tôi cũng hay đi một mình ấy, nên là cũng chẳng có ai nói chuyện cả. Dạ có vâng. đi thu hoạch về thì cũng chỉ có về lán rồi trang trại rồi ăn cơm một mình thôi, nhưng mà từ lúc có cô ở đây thì tôi cũng thấy nó vui hơn hẳn rồi. Dạ vâng ạ. Thôi anh cứ ngồi ở đây nghỉ ngơi đi, để tôi vào cất đồ rồi nấu cơm tối luôn ạ. Vậy thôi, tôi với cô cùng vào cùng nấu luôn thôi. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc đi hái rau nhá, để tôi đi chuẩn bị đồ. Dạ vâng.
ơi, tôi lấy xong rồi rau xong rồi. Ừ. Cho cô đưa cho tôi. Cô giúp tôi nhặt đậu này nhé. Được. Anh tôi làm đỗ xong rồi ạ. Cô để đấy cho tôi. Để tôi vào bật điện nhé, trời nó cũng tối rồi ạ. Vào bật điện cho sáng bếp. Anh tôi để tôi thái hành giúp anh nhé. Cô thái hành giúp tôi.
quên đây, tôi thái rau xong rồi ạ. Cô đưa tôi, cô dọn bát với cả mang thức ăn ra bàn đi. Dạ vâng ạ. Anh xong rồi là đấy. Vâng. Thôi, xuống ngồi ăn cơm đi. Tôi mới Quân ăn cơm ạ. Cô Tiểu Lạc ăn đi nhá. Dạ vâng. Đây, cô ăn thịt đi. Cảm ơn ạ. Đây, tôi gắp cà rốt cho cô nhé. Dạ vâng ạ. Cô Tiểu Lạc này, hôm qua tôi để ý là lúc cô đi chợ về ấy, tôi thấy cô sắc mặt không được vui cho lắm. Cô có chuyện gì à? Tôi không có chuyện gì đâu anh ạ. Tôi nhìn sắc mặt của cô là tôi biết rồi. Cô không phải giấu đâu, cô cứ chia sẻ cho tôi thì có gì tôi sẽ giúp đỡ cô. Tôi hôm qua trên đường về tôi gặp anh trai tôi. Anh ấy lại muốn xin tôi tiền, nên cũng cướp hết số tiền mà tôi đi chợ bán được rồi anh ạ. Vậy à? Tức là cô không muốn cho anh trai cô số tiền đó. Sau đó anh trai cô cướp tiền của cô đúng không? Dạ vâng ạ. Vậy là tôi cũng đã biết là bản tính của anh trai của cô giống như kẻ côn đồ vậy. Tôi biết là anh trai tôi có tiền là sẽ mang đi chơi hết. Vậy nên tôi mới không muốn cho anh ấy. Nếu anh ấy mà là một người biết làm ăn thì tôi cũng không tiếc tiền với anh ấy làm gì cả. Vậy à? Vậy tôi nghĩ là từ giờ cô không nên gặp anh trai của cô nữa. Bởi vì là gặp anh trai của cô, cậu ấy có bản tính như vậy thì rất dễ gây nguy hiểm cho cô. Tôi nghĩ là từ sau ấy cô có chuyện gì thì cô cứ chia sẻ cho tôi. Thì có gì tôi sẽ giúp đỡ cô, thì cô không phải lo đâu. Dạ vâng ạ, tôi biết rồi ạ. Vậy thôi cô ăn cơm đi nhé. Dạ vâng ạ. Không phải nghĩ ngợi gì nữa đâu. Cô ăn thêm tí đi. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc ăn đi nhá, để tôi vào bật đèn cho nó sáng, rồi chúng mình ăn cơm tiếp. Dạ vâng ạ. Cô ăn đi. Dạ vâng ạ. Cô ăn nhiều rồi nhá.
ơi. Ơi tôi đây. Cô Tiểu Lạc ngồi đi. Dạ thôi ạ, tôi xin phép bây giờ tôi đi thu hoạch luôn cho sớm anh ạ. Thế cô đi thu hoạch gì vậy? Tôi cũng chưa biết thu hoạch gì, chắc là tôi sẽ thu hoạch rau củ thôi ạ. À, vậy à? Vậy thì cô đi cho sớm, tôi sẽ ở lại trang trại để tôi làm một số việc ở trang trại cũng được. Nhá. Dạ vâng, vậy bây giờ tôi đi luôn đây ạ. Cô đi cẩn thận nhé. Dạ vâng ạ.
Hôm nay đến hẹn của nhà con Tiểu Lạc rồi. Alo, mày đang ở đâu ấy? Thôi cái việc của anh thì mày bỏ đi. Đi về đây đi công việc với tao. Hôm nay đến hẹn đi lấy tiền nhà con Tiểu Lạc rồi. Nhanh về luôn nhá. Gọi em chuyện gì ấy? Hôm nay Anh gọi em có chuyện gì anh? bình tĩnh làm thứ thôi đi. Không phải hút đây. Có chuyện gì anh em mình đi luôn. Nay tao gặp mày là lần thứ 3. Tao thấy mày cũng khá ok. Nên là hôm nay tao cho mày đi làm việc với tao. Anh có việc gì anh cứ giao cho em sẽ làm hết mình. Việc gì em cũng làm được anh ạ. Rồi, giờ tao mày đi luôn. Vâng, anh em đi thôi. Cái này là nghỉ làm đồng luôn à? Hôm nay bắn piu một phát vào xong vào đến sự kiện. Chơi thế thì bảo đặt món gì là thích, bởi vì là sợ là nấu nướng được đâu lại tồi nhiêu trong đang bán được chưa? Dạ, cháu bán rồi ạ. Cô ơi, có mua bắp đắng nhỉ? Vâng, 20.000 một cân ạ. Vâng. Cô cần chọn không? Nhỏ nhỏ thôi. Sướng nhỉ? Dạ, có 20.000 một cân ạ. Hai con kia là hai con hạt tây, mới được 1,5 cân ạ. Kéo còn hiền. Kéo còn hiền. Sao thì hiền? Đến giờ là không phải mua được còn nó. Của cô 2 cân ạ. 40.000 bạn. Cái là 5 giờ sao? 4,5 dậy được. Cho này em của con câu rồi. Cảm ơn ạ. Đấy, dạ vâng ạ. Dạ có cả 2.000 ạ. À, nghĩa là đi chơi cái nào mà chứ thằng thiếu cháu con ấy. Thấy cái gì đây? Có tiền sang bảo. Bao đấy nhỉ? Tôi 20.000 một cân rồi. Chết rồi chị ạ. Tí rồi. Hai quả. Bảo là bạn như thế nào ấy, ta lại bảo bạn đâu. Nửa cân chị ạ. Mình. Cô mua bắp đắng nhỉ? Cô có bông đắng không? Không. Nó có nguồn bông đắng xanh rồi.
Hôm nay đến ngày trả tiền cho cậu Thái rồi. Vay ở đâu được tiền mà trả cho cậu Thái vậy? Mẹ ăn làm gì vậy? Nó ngồi thế. Mẹ ăn uống gì chưa? Ăn cái gì? Hôm nay có tâm trạng gì mà ăn? Có tiền nhắn nợ cho cậu Thái rồi con ạ. Vay đâu cũng không được tiền. Mẹ không biết giờ con tại xin lỗi mẹ rồi đó. Con sẽ cố gắng đi làm để kiếm tiền chuộc lại ngôi nhà cho mẹ. Không có lần cố gắng rồi. Nhưng lần Bây này giờ nước đến chân rồi xong mới bảo thế. lần này con sẽ không chơi bời nhé. Mẹ cố gắng để lấy lại ngôi nhà cho bố mẹ. Phải hứa nhá. Vâng. Sắp đến chưa anh ơi? Đây rồi, sắp đến rồi. Em Đường mệt này, lắm rồi đấy. đường này nó dốc quá, không đi được xe máy. Mà chịu khó tí. Vâng. Anh, À, thằng con trai quý tử của bà về rồi à? Sao rồi bà già? Đã chuẩn bị tiền được cho tôi chưa? Thật sự tôi không xoay được tiền tôi trả cho cậu với cậu Thái ạ. Là tôi không biết làm thế nào. Vậy thì cứ đúng như thỏa thuận thôi. Không có tiền thì cút ra khỏi nhà. anh Thái ơi, em cứ đi cho mẹ con mẹ đuổi em đi làm kiếm tiền về gửi em sao? Mày cơm mồm vào, mày điên cho đàn em xử mày luôn không? Thôi cậu Thái ơi, tôi xin cậu bây giờ tôi ra cá rồi. Bây giờ tôi không biết làm cái gì mà ra tiền để trả cậu rồi. Tôi xin cậu để thằng này cho nó đi vài bữa cho nó cố kiếm tiền để trả cậu Thái. Không có thì mình cắt nhà, con à mẹ để ở đâu? Đấy là việc của bà, tôi không cần biết. Cứ như thỏa thuận mà làm thôi. Thôi để tôi xin cậu ạ, cậu thương tôi với. Bây giờ tôi già rồi. Mẹ ơi, chắc là không xin đâu mẹ. Mẹ con vào thu dọn đồ đạc rồi mẹ con ra ở đây. Cậu Thái này, đâu cho mẹ con em lấy ít đồ đạc đi được không ạ? Không được, tất cả đồ đạc phải để lại. Chỉ được mang mấy bộ quần áo đi thôi. Vâng. Anh em mẹ con mình đi không còn không? Nó còn một cái khổ thật. Anh này, cái nhà này có giá trị đâu mà anh cho thằng này bốc nhiều đấy. Đây là lý do riêng của tao. Cái nhà này cho nó cắm chỉ là lấy cớ thôi. Vâng.
Nhanh chân lên bà già ơi, hơi mất thời gian rồi đấy. Đợi tôi một tí, tôi lấy cái nón đã, nắng quá. Bà lại mang cái chậu cái nồi này đi đâu? Cậu ạ, bây giờ cậu không cho tôi ở đây nữa thì tôi mang cái chậu cái nồi này thì để đi đâu thì nhờ anh em hàng xóm để nấu Không được. cơm hay nấu nước. Đồ đạc là phải để lại, bà chỉ mang mấy bộ nào đi thôi. Còn đằng kia nhanh cái chân lên. Mày hơi là mất thời gian của tao đấy. Nghe, đi cho mẹ con em cầm cái chiếu đi để tối mẹ con em còn có chỗ nằm nữa. Cái này thì được, còn cái này phải để lại. Thôi, Cái này để lại ạ. tôi xin cậu ấy. Tôi mang cái chậu cái nồi đi. Tôi chỉ nói thôi, bà để tôi phải khóa tay bác à. Anh xin cái chậu cái nồi được. Tốt nhất là lượn đi. Này mang đồ cất vào nhà tao. Vâng. Hai mẹ con bàn lượn đi. Mẹ con đi. Con này con nhìn đi. Đấy, bây giờ như này. Sao anh? Mày, công việc của mày chỉ ở đây trông cái nhà thôi. Vâng. Nếu mà thấy hai mẹ con nó bén mảng về ấy thì đuổi ngay đi. Còn nếu mà thấy một đứa con gái đến hỏi thông tin hay như nào thì mày phải báo lại tao ngay. Rõ chưa? Rồi. Đấy, công việc của mày ở đây thôi. Làm tốt được tao là được. Vâng. Thôi thì mày đây nhá, tao đi về đây. Vâng, em về ra đây nhá. Cái gì mình phải nhảy vào để nó cái gì nữa mình tránh được. Chị ơi, mua bắp trắng đi ạ. Bà mua bắp trắng đi ạ. Vâng, 20.000 cân thôi bà. Bắp trắng cháu vừa cắt xong ạ. Cháu vừa cắt xong còn tươi ạ. Em đi cái gì rồi em gặp thì nói các mẹ thì có khi gặp con em không phải là nó gọi em đâu, em để đâu cùng nói chuyện một lúc xong là thôi tắt đây, làm việc em cho phép thế xong là nói chuyện. Em của bà 10.000 ạ. Xin cảm ơn ạ. Em đi đâu? Mua chị Thành chút vài keo vàng nhá. Chị ơi, chị mua mướp đắng đi ạ. Mướp đắng em vừa cắt vẫn còn tươi ạ. Vâng, 20.000 một cân ạ. Một cân, một cân ạ. Em cảm ơn chị ạ. Vâng ạ. Ôi, con bông bớt đi ạ. Con lấy hết
hết. Cuốn đấy hết rồi. Một cân ạ. Vâng ạ, cảm ơn ạ. Thúy ơi! Cô đang chơi về rồi ạ. Đi làm về chưa? Dạ vâng ạ. Em đang làm gì vậy ạ? Tôi đang làm một cái sàn. Cô về rồi thì ra bàn ngồi uống nước đi. Đợi tôi một lát tôi sắp xong rồi. Dạ vâng ạ. Em Quân ra ngồi nghỉ ngơi uống nước đi ạ. Em Quân uống nước đi ạ. Tôi cảm ơn. Hôm nay anh Quân ở nhà làm giàn trồng cây gì vậy ạ? Giàn này có thể trồng rất nhiều loại cây cô Tiểu Lạc ạ. Ví dụ như su su, mướp đắng, các loại bầu hoặc là bí gì đấy. Nếu mà cô thích trồng cái loại gì thì cô cứ trồng nhé. Vâng ạ. Vậy để lần sau tôi sẽ đi mua những cây giống về để trồng. Hôm nay tôi cũng đi thu hoạch được mướp đắng. Tôi có mang về một ít nhưng mà tôi cũng chưa biết làm món gì. Anh Quân xem mướp đắng có thể làm được những món gì thì anh dạy cho tôi cũng được ạ. Để tôi nghĩ xem nào. Chắc là ở nhà cô cũng đã được ăn mướp đắng xào trứng rồi đúng không? Dạ vâng ạ. Như thế thì nó cũng bình thường. Thì hôm nay tôi sẽ làm cho cô hoặc là tôi sẽ dạy cô món mướp đắng nhồi thịt hoặc là có thể mướp đắng sống ăn với ruốc cũng được. Dạ vâng ạ. Vậy thôi cô đi rửa ráy chân tay đi rồi chúng ta nấu cơm thôi nhé. Dạ vâng. Mướp đắng đây anh Quân ạ. Vậy bây giờ sẽ thái đầu mướp đắng ra và sẽ mang đi lấy hết cái ruột của nó ra đã, cô Tiểu Lạc ạ. Dạ vâng. Cô lấy rổ xong rồi đi rửa đi nhé. Để tôi chuẩn bị đồ trong này. Đây ra đây.
làm xong chưa? Bước cái này là xong rồi anh ạ. Tôi cắt thành vào xong rồi. Đúng rồi đấy, moi như thế là đúng rồi đấy. Anh Quân ơi, tôi làm xong rồi ạ. Cô để bên kia cho tôi. Cô bảo bật của tôi cái đèn nhé. Đi sang bên kia đi, tôi thử làm. Trộn hết đây. Một ít mì chín nữa. Cô lấy giúp tôi cái nồi hấp luôn nhé. Rồi, bây giờ cô cho thịt vào cái quả lông đằng này nhá. Cho đầy thịt vào đây là được, để tôi đi nhóm bếp. Dạ vâng ạ. Tôi nhóm bếp xong rồi đấy, cô thử lại. Anh Quân xem tôi làm như này đã được chưa ạ? Được rồi đấy. Để tôi phụ cô một lúc rồi tôi xong tôi đi uống nước. Dạ vâng. Sắp xong rồi đấy, có thể lại. Dạ vâng. Để tôi làm mất cái này rồi tôi đi đun nước nhé. Dạ vâng. Xong rồi đấy, cô nhồi đốt cái này nha, để tôi đi đun nước cho. Dạ vâng ạ. Anh Quân ơi, tôi làm xong rồi ạ. Nước cũng được rồi đấy, đây để tôi xả. Dạ vâng. Rồi, bây giờ đợi mướp đắng chín nữa là được rồi.
Dạ vâng, để tôi tranh thủ dọn dẹp những đồ ấy trước ạ. Tôi dọn đi. Để tôi vào bệnh viện nhé. Dạ vâng. Chỉ nước đấy cô Tiểu Lạc ạ. Vâng. Cô dọn bát ra đi để tôi thái xong rồi chúng ta cùng ăn thôi. Dạ vâng. Sao rồi cô Tiểu Lạc? Đi chúng ta ra bàn ăn thôi. Dạ vâng ạ. Cứ ngồi ạ. Mướp đắng này 12 nên còn tươi, ăn sẽ ngon lắm cô Tiểu Lạc ạ. Cô ăn đi Dạ nhé. vâng. Dạ vâng ạ. Cô ăn đi Dạ thôi. vâng ạ. Tôi mời anh ăn cơm ạ. Chấm thêm vào nước mắm này. Dạ vâng. Này, cô ăn đi. Dạ vâng ạ. Cô ăn nhiều vào nhé. Tôi làm nhiều lắm đấy, cô ăn nhiều vào nhé. Dạ vâng ạ. Mẹ ơi! Bố ơi! Mẹ ơi! Bố ơi! Bình thường giờ này mẹ đều có ở nhà. Sao hôm nay lại không thấy có ai? Mẹ ơi! Bố ơi! Cái nào có biết gì đây? Ngủ không yên. Mày là đứa nào? Anh là ai? Sao lại ở trong nhà của mẹ tôi? Nhà nào là nhà của mẹ mày? À, hay là mày là con gái của cái bà già với thằng kia phải không? Vâng, đấy là mẹ của anh trai tôi. Vậy bố mẹ tôi và anh trai tôi đi đâu rồi ạ? Anh trai của mày với mẹ mày bị tao đuổi đi rồi. Anh trai mày chơi bời nên đại ca tao xiết nợ ngôi nhà này. Bây giờ mẹ con nó bị bọn tao đuổi ra khỏi nhà rồi. Vậy anh có biết bố mẹ và anh trai tôi đi đâu rồi không ạ? Tao không biết, mày tự đi mà tìm. Bây giờ mày đi nốt đây để tao đi ngủ.
Không biết bố mẹ và anh trai bây giờ đang ở đâu. Alo anh Thái à? Em vừa thấy có một con bé nó đến tìm hai mẹ con nhà kia ấy anh ạ. Dạ vâng vâng, em vừa đuổi nó đi rồi anh ạ. Dạ vâng. Nắng quá, con ạ, đi nhanh tí, còn nắng. Vâng. Nắng lắm. Đường này quốc lộ hả mẹ? À, mẹ không được.
Mẹ ơi, ở đây hình như có quán, mẹ con mình vào xin xem họ có tuyển thêm người không? Anh ơi, ở đây anh có thuê người làm không ạ? Anh thì ở đây thì anh đủ người rồi. Anh có việc gì làm không? Việc gì em làm được anh ạ? Nhưng mà anh đủ hết nhân viên rồi. Vâng. Mẹ ơi, đây họ không thuê rồi mẹ ạ. Mẹ con mình đi tìm chỗ khác thôi.
Nhưng mà hình như ở kia có đang dựng rạp hay sao, mẹ con mình vào ý xin việc xem mà họ có thuê không. Đi vào đấy thử xem coi. Con đi vào đây xem có họ có tuyển người làm không. Mẹ đi mẹ hai mẹ con mình đi lang thang mấy ngày đói lắm con ạ. Vâng, để con vào con hỏi xem ạ. Con đi vào hỏi đi. Ở trong này cũng người mẹ, nếu mà con hỏi xem. Con đi vào hỏi đi. Em tìm ai đấy em? Anh ơi, ở đây anh có thuê người làm ngoài? Ở đây anh cũng có thuê người làm nhưng mà hiện giờ thì công nhân của anh đang nghỉ hết rồi. Anh có việc gì làm cho em làm với ạ? Việc gì em làm được anh ạ? Thì ở đây công việc của anh nó cũng đơn giản thôi. Lại như là cắm hoa này, hay là mình có thể chuyển bàn ghế về những chỗ như kiểu cho người ta chuẩn bị ăn cỗ ấy. Vâng. Thì em cứ thử vào đây làm việc đi, nếu được thì anh sẽ nhận em vào làm. Vâng, thế anh cho em thử làm nhá. Đây, em đi vào đây. Vâng, anh đợi em tí. Mẹ ơi, mẹ ở đây đợi con nhá, để con vào kia con làm, con lấy tiền con mua thức ăn cho mẹ. Gồm một con chiếu nhá. Em đi vào đây. Vâng. Mà em bảo mẹ vào trong này ngồi cho nó mát. Thôi anh ạ, mẹ em ngồi đợi em tí được anh ạ. Thôi em cứ bảo bà vào trong này đi. Vào trong này có quạt ở trong này này. Vâng. Mẹ ơi, mẹ ơi, anh chủ anh bảo là mẹ vào kia ngồi cho mát rồi ạ. Thì mẹ vào đây ngồi. Bà ngồi ở đây cho nó mát. Vâng ạ, bà cảm ơn cháu ạ. Vâng ạ. Cháu tốt với bà quá. Mẹ ngồi đây nhá, con đi làm. Đây bây giờ công việc của em là sẽ chuyển những chiếc bàn này xuống dưới rạp dưới kia. Vâng, chuyển... Thì đây em sẽ làm như này, sẽ chuyển cho anh những cái bàn này xuống dưới kia nhé. Vâng. Em sẽ cầm hai cái bàn như này. Em sẽ di chuyển xuống dưới kia. Cậu ta như này thì chắc không thể làm việc cho mình được rồi. Thanh niên sức dài vai rộng mà làm việc chậm và yếu quá, chắc mình không thể nhận cậu vào làm được.
Sao em lại làm đổ hết đồ của anh rồi? Em xin lỗi. Em làm như này thì hỏng hết đồ của anh mất. Giấy vàng của anh rồi. Dạ. Nhưng mà em làm việc như này chắc anh không nhận được em vào làm việc cho anh đâu. Em xin anh. Mẹ con em đi lấy em nay thì xin việc không anh nhận, được anh nhận. Anh cho em làm để em kiếm tiền nuôi mẹ em. Anh thấy em chắc sẽ không phù hợp với công việc của anh đâu, bởi vì công việc của anh rất là nặng mà anh nhìn thấy em yếu quá nên là anh cho em mấy đồng để cho mẹ em đi ăn nhé. Đây anh cho em mấy đồng em đưa mẹ đi ăn nhé. Dạ vâng, cảm ơn anh ạ. Không có gì đâu, đưa mẹ đi ăn đi. Vâng, em xin bye bye. Ừ. Mẹ ơi, công việc này chắc con không làm được. Anh đốt bụng anh cho mẹ con mình mấy đồng. Mẹ con mình đi mua cái gì ăn tạm rồi. Ông chuyển cân bí đao đấy. Dạ cháu bán 2.000 một quả. 2.000 á? 20.000 một quả. Quả bí đao. Cảm ơn cô ạ. Chị em mua bí đi ạ. Ở đây như một quán mẹ ạ. Để con vào con mua bánh mì không tí mẹ con mình ăn. Như mẹ à. Con trẻ đã ăn được. À, bác ơi, ở đây bác có bán bánh mì không ạ? Có. Bác lấy cho cháu một cái ạ. Mì ạ. Không có cái nào rẻ hơn hả bác? Có loại nào rẻ hơn ạ? Vâng. Mỗi loại này rẻ nhất. Cháu ít tiền vậy. Cháu cảm ơn cháu đi đây ạ. Mẹ ơi, mẹ con mình ra chỗ mát đi ngồi ăn.
Một tí xanh nhá, vượt xanh nhá, 2.000 một quả. Dạ vâng. Đây 5.000 một quả. Quả chứ là quả trong đậu. Qua đây thì ví vượt xanh 15.000 một quả. Dạ. Xanh xí đấy. Vai phin ạ. Cho vào. Cảm ơn ạ. Vào đây còn phải. Thái vào mua phí ạ. Đây ạ. Vào đây còn phải mua nhìn lại. Xin chào. Cảm ơn. Cái vỏ nó hơi bẩn tí được hả? Mẹ ở đây có cái trường bỏ hoang, nên mẹ con mình vào đây nghỉ một lúc rồi đi tiếp. Đi mẹ ơi, đi vào trong trường ngồi. Mẹ đợi tí con rạch chứa mẹ ngồi. Mẹ ngồi đây, mẹ ngồi này. Để con bóc bánh mì mẹ ăn nhá. Để con bóc bánh mì mẹ ăn nhá. Mẹ ăn đi. Không đói nhé, thì con cũng ăn nhá. Không, mẹ ăn đi, con không đói đâu mẹ. Con cần mẹ ăn. Vâng, con xin mẹ. Ăn đi con, ăn cho nó đỡ đói. Vâng. Ăn đi. Ăn đi con. Hai mẹ con mình cùng nhau ăn đi. Vâng. Ăn. Ăn hết rồi. Ăn hết à?
thế mẹ nằm ở đây nghỉ đi, nghỉ tí rồi mẹ con mình đi kiếm việc làm tiếp, xem mà có ai thuê không để làm. Thế con cũng nghỉ đi. Vâng, mẹ nằm đây nghỉ đi. Để mẹ này, mình thấy mình có lỗi quá.
Anh Quân, tôi về rồi ạ. Cô Tiểu Lạc về rồi à? Dạ vâng ạ. Cứ ngồi đi, để tôi cho Vâng. nước cho cô nhé. Đây, cô uống đi. Dạ vâng, cảm ơn ạ. Thời tiết bắt đầu nóng lên rồi đấy, cô đi thu hoạch này cô thấy mệt không? Dạ cũng bình thường thôi anh ạ. Hôm nay cô đi thu hoạch bí đao à? Dạ vâng, tôi có thu hoạch được bí đao, tôi có mang về một quả, lát nữa chúng ta cùng hầm xương để ăn cũng được. Ừ. Tôi cũng có mua cả thịt với xương rồi ạ. Để tí nữa mình sẽ nấu món bí đao hầm xương vậy nhé. Dạ vâng ạ. Đấy cô Tiểu Lạc ơi, hôm nay tôi hoàn thiện xong cái giàn để cho cây leo rồi đấy. Dạ vâng ạ. Hôm nào cô đi chợ thì cô có thể mua các loại giống cây gì mà cô thích về thì cô trồng đấy nhé. Dạ vâng, rất cảm ơn anh ạ. Ôi trời nó cũng muộn muộn rồi. Tôi và cô cùng vào để nấu ăn thôi. Dạ vâng ạ. Cái sách này mà để đấy cực phần. Cô đi trưởng ra nó phải số vào cái bật này. Băng xương nó ở đây có thể là tôi bảo tôi ghi xương thích lắm có thể là
tính xong rồi ạ. Cô cứ để đây cho tôi. Anh qua đây tôi đi lấy hành trước nhá. Cô lấy giúp tôi cái bát loa đi. Chín được đấy, ra cùng ăn thôi. Vâng. Xong rồi cô Tiểu Lạc cùng ăn. Tôi thử xem gì nào. Rau ngon lắm cô Tiểu Lạc. Cô Tiểu Lạc ăn được không? Thơm và ngọt quá nhỉ. Mùa này bắt đầu là bí bắt đầu ngon rồi cô Tiểu Lạc. Ăn nhiều rồi nhé. Tôi nấu ăn sáng xong rồi đấy cô Tiểu Lạc ạ. Cô nghỉ tay ra ăn sáng đi. Dạ vâng ạ.
Tôi mới quên ăn sáng ạ. Cô Tiểu Lạc ăn đi nhé. Ăn sáng xong cô Tiểu Lạc có định đi đâu không? Chắc là tôi vẫn đi thu hoạch thôi anh ạ. Trời bắt đầu vào hè rồi đấy, nên là cô đi đâu thì nắng quá thì cô tìm chỗ mát nghỉ ngơi xong rồi đang làm nhé. Dạ vâng ạ. Cô Tiểu Lạc uống nước đi. Dạ vâng ạ. Thời tiết như này chắc là cô phải đi thu hoạch sớm đấy, không phải nắng lắm. Dạ vâng. Bây giờ tôi ăn xong rồi tôi chắc tôi đi luôn ạ. Thì cô đi để tôi dọn nhá. Cô cứ dậy đi. Dạ vâng. Cho tôi đi luôn ạ. Cô cứ đi đi nhá. Dạ vâng. Dạ alo ạ. Alo cậu Nam à? Dạ vâng ạ, tôi đây ạ. Hôm trước cậu bảo bố tôi là khi nào bố tôi về ấy nhỉ? Theo đúng lịch trình thì là 3 ngày nữa ông sẽ có mặt ở nước. Vậy à? Dạ vâng, và nếu không có gì thay đổi thì chắc chắn là 3 ngày ạ. Vậy thì tôi sẽ trực tiếp đi đón ông ấy. Chắc là cậu cũng phải đi theo tôi đấy. Vâng, như vậy thì sẽ để tôi sắp xếp lịch trình. Nếu mà không có gì thay đổi thì tôi sẽ chủ động liên hệ. Ok, vậy thì 3 ngày nữa tôi sẽ có mặt ở thành phố. Tôi với cậu đi ra sân bay đón ông ấy nhé. Dạ vâng, vậy còn có chuyện gì nữa không ạ? Thôi, để khi nào mà tôi với cậu gặp nhau thì tôi sẽ trao đổi kỹ hơn, chứ bây giờ nói chuyện qua điện thoại nó cũng không hết được ý của tôi. Dạ vâng, vậy thì em sẽ sắp xếp, còn 3 ngày nữa thì em sẽ đi cùng giám đốc ra sân bay để đón chủ tịch ạ. Được rồi. Cậu làm việc đi nhé. Dạ vâng ạ. Ba ngày nữa là bố mình về. Lần này mọi chuyện chắc là rất phức tạp thì bố mình mới trực tiếp quay trở về nước như vậy. Chắc là mình sẽ phải xa trang trại này một thời gian. Cũng không biết khi nào mình sẽ phải quay trở lại đây được nữa. Nếu còn tiếp tục ở đây thì công ty của nhà mình sẽ nguy hiểm mất. Mình ăn giống mẹ mình vậy. Ơ mẹ, sao mẹ ở đây? Con Anh Tiểu Lạc à? Nhà mình mất nhà rồi con ạ. Dạ vâng, con biết rồi mẹ ạ. Hôm trước con về thăm mẹ, con thấy có một người lạ ở trong nhà. Anh ấy đã nói hết ra rồi ạ.
Họ đuổi mẹ với anh đi, bây giờ mẹ cũng có nhà mà ở con ạ. Thế mấy hôm nay mẹ với anh ở đâu ạ? Mẹ cứ đi, tối đâu thì mẹ cũng đấy con. Tại mẹ không giữ được ngôi nhà mới mất nhà ấy. Không phải tại mẹ đâu em ạ, tại anh hết rồi, do anh chơi bời. Bây giờ anh biết anh sai rồi. Vậy anh nợ họ bao nhiêu tiền ạ? Anh cả ngôi nhà, bây giờ cả gốc cả lãi, họ đòi anh 1,1 tỷ. Nhưng mà bây giờ nhà mình làm gì còn tiền đâu em, nên họ đuổi mẹ con ra khỏi nhà. Bây giờ con cũng không biết phải giúp mẹ với anh như thế nào nữa. Bây giờ con cũng vẫn đang đi ở nhờ nhà của anh Quân. Lần trước anh ấy cũng đã trả nợ cho mẹ rồi. Bây giờ con vẫn chưa trả được lại cho anh ấy. Con không phải lo cho mẹ đâu con ạ. Con cứ đi lo trang trải cuộc sống của con rồi nhá. Em không phải lo cho lúc em trước đâu. lúc trước con cũng giúp đỡ mẹ với anh, trả nợ cho mẹ với anh một lần rồi. Bây giờ thì con cứ lo cuộc sống của con cho nó ổn định đi. Không, em không phải lo cho mẹ với anh đâu. Anh khác đi kiếm việc làm, anh khác lo cho mẹ sau. Hay là con cũng đi cùng mẹ với anh nhá. Thôi con cứ đi làm kiếm cuộc sống của con đi, không phải lo cho mẹ đâu. Để mẹ cả anh khác lo. Con cứ đi đi, con đi nhá, con đi xong thì kiếm cuộc sống của con cho nó thoải mái đi con ạ. Ở với mẹ khổ lắm. Cứ để con đi cùng mẹ với anh cũng được. Không. Rồi tìm việc làm rồi chúng ta sẽ mua nhà khác. Không. Thôi em ạ, em cứ đi đi, anh với mẹ khác lo được. Thôi con đi đi, không phải lo cho mẹ đâu. Con đi đi, con đứng dậy con đi đi con ơi. Không phải lo cho mẹ đâu. Con đứng dậy con đi đi. Mẹ ơi, ở đây con có mấy đồng, mẹ với anh cầm tạm mua cái gì để ăn nhá. Thôi em cứ cầm đi em. Thôi mẹ Con cứ cầm cầm lấy đi. đi, con khác tự đi kiếm tiền được mẹ ạ. Mẹ cứ cầm lấy nhá. Mẹ với anh mua cái gì ăn cho đỡ đói. Thôi mẹ lấy 1 đồng thôi. Thế thì Thôi mẹ mẹ lấy cứ 1 cầm đồng. hết đi ạ. Con sẽ cố gắng đi làm kiếm tiền rồi sẽ tìm cách để tìm chỗ ở cho mẹ với cả anh. Con đi đi con ơi. Thế con đi đi, con không ở với mẹ được đâu. Đi ạ. Con đứng Vậy dậy thì con đi. bây giờ con đi đây ạ. Mẹ giữ gìn sức khỏe nhá. Con sẽ cố gắng tìm cách để tìm chỗ ở cho mẹ. Con đi đi con ơi. Con đi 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 đi. Đi, con đi đi. Đi đi con. Mẹ giữ gìn sức khỏe nhá. Con sẽ tìm cách để tìm nhà cho mẹ. Con đi không phải lo đến mẹ đâu. Con cứ đi đi. Rau này khô hết rồi. Mình có thể nhổ hết lên, mình sẽ làm lại một rau này.
gửi mỏ về ạ. Cô bán cây giống Trước nhá Tuyền ơi. cô thì có mua rau mùng tơi ạ. Với cả tôi đỗ ạ, đỗ quả tài ạ. Thôi cô đây là cây su su leo vàng. Cái này nó cũng leo vàng, cái này còn Cô cho cháu lấy cây su su này ạ, với cả cây kia ạ. còn 3 cây này đốt nhé. Ở đây cơ. Dạ vâng ạ. Cô cho cháu lấy hết rồi ạ. Có bao nhiêu tiền ạ? Cô lấy 30.000. Cô cháu gửi ạ. Cháu cảm ơn cháu đi về đấy ạ. Tiểu Lạc, sao cô về sớm vậy? Đã biết đấy. Cô ra bàn đi. Sao hôm nay cô về sớm vậy? Dạ vâng ạ. Cùng nó đi. Hôm tôi toàn thấy cô là đến chiều tối cô mới về. Sao hôm nay cô về lúc buổi trưa này? Tôi cũng định đi thu hoạch rồi nhưng mà hôm nay tôi có mua thêm mấy cây giống về để chiều mát thì chúng ta cùng trồng nhé. Cô mua su su với cả cây gì đấy? Cây này là cây nho anh ạ. Họ bảo nho. trồng quả này ngọt lắm nên là tôi sẽ mua về ạ. À rồi. Thôi bây giờ cô đi vào trong rửa chân tay đi rồi chúng mình nấu cơm ăn trưa rồi chiều chúng ta sẽ trồng những cái loại cây này nhé. Dạ vâng ạ. Để tôi về trồng. Trời mát rồi trồng rau là được rồi anh ạ. Trời cũng đã mát rồi đấy. Tôi và cô cùng trồng cái luống rau này nhé. Dạ vâng ạ. Tôi cào đất cho tôi. Anh ơi, để tôi lấy thêm cái sơ dừa trộn vào cho nó tốt đây nhé. Để cô đi làm. Cô cho vào đi. Cái sơ dừa này là tốt cho cây lắm đấy cô Tiểu Lạc ạ. Để tôi trộn xong đất với cả sơ dừa rồi cô Tiểu Lạc cắt quả rau nhé. Cô cứ rắc rau ở luống này nhé, để tôi sang bên kia để tôi làm nốt luống bên kia.
sơ dừa rồi. Cái này phải trộn đều lên cô tự lặng. Con nó có tự lặng. Cô đây tôi cắt xong rồi anh ạ. Vậy bây giờ tôi và cô cùng ra đằng kia để trồng su cùng với cả trứng nho nhé. Dạ vâng. Cái đấy thì cô cứ để gọn vào cho tôi, để mấy hôm nữa tôi làm cái dây để cho những cái cây đều leo lên nhé. Để tôi cúc hố rồi cô lấy sữa dừa vào trộn để trồng cây nho trước nhé. Dạ vâng ạ. Hố xong rồi đấy cô Tiểu là. Đây để tôi cắt bầu cây nhé. Giờ tôi trộn xong rồi. Cô Tiểu là để tôi cho cây xuống nhé. Được đấy. Cô ngồi sửa nhé, tôi sang đi làm nốt cái bên này. Cô cho sơ dừa vào đi.
sơ dừa này nữa là xong rồi có thể là xong rồi đấy. Bây giờ tưới nước đây. Ta tưới nước nữa xong rồi ta ngồi ra bàn nghỉ ngơi thôi. Tôi đang ngồi ngon nữa. Tôi mới cô uống nước ạ. Tôi cảm ơn. Vậy là cũng hết một buổi chiều rồi cô Tiểu Lăng nhỉ? Dạ vâng ạ. Chúng ta đã trồng hết được mấy luống rau và những cái cây cho cái giàn mà tôi vừa mới làm rồi. Dạ vâng. Cô Tiểu Lạc này, quay lại chuyện lúc sáng ấy. Hôm nay cô bảo cô đi thu hoạch nhưng mà cô về sớm như vậy chắc là có lý do gì chứ đâu phải là không có cái gì để cho cô thu hoạch đâu. Tôi hôm trước tôi có về nhà thăm mẹ thì biết được là anh trai tôi đã mang giấy tờ nhà đi cắm, bây giờ không trả nợ cho người ta thì người ta đã lấy nhà rồi. Bây giờ mẹ và anh trai tôi bây giờ đang đi lang thang đây ạ. Thì hôm nay trên đường đi thu hoạch tôi gặp được mẹ với anh trai. Tôi có định ở lại với mẹ nhưng mẹ tôi cứ bảo tôi đi. Tôi chỉ kịp đưa cho mẹ vài đồng để mẹ mua cái gì đấy ăn. Bây giờ tôi không biết phải làm thế nào để có chỗ cho mẹ che mưa che nắng. Vậy à? Vậy là anh trai cô đã làm mất căn nhà của bố mẹ cô rồi đúng không? Dạ vâng ạ. Tôi cũng đã thử đoán nhưng mà tôi cũng nghĩ là sẽ xảy ra cái chuyện này. Vậy bây giờ cô tính như nào? Tôi cũng không biết làm thế nào để giúp được mẹ nữa. Chuyện này tôi nghĩ là cần phải cho anh trai cô một bài học thì anh ấy mới thay đổi tính nết này được. Hôm nay tôi thấy anh trai tôi đi lang thang cùng mẹ như vậy, cũng không có gì ăn cả, nhìn cũng rất là khổ. Anh ấy cũng nói chuyện với tôi thấy anh ấy cũng đã biết lỗi rồi ạ. Vậy à? Vậy được rồi, không sao đâu. Cái này để tôi tính. Bây giờ cô cứ đi vào trong chuẩn bị nấu ăn đi nhé. Có gì ngày mai tôi và cô sẽ đi tìm mẹ và anh trai của cô. Dạ thôi anh ạ, tôi sợ sẽ lại làm phiền đến anh. Không sao đâu, cái này thì trong tầm tay của tôi có thể giúp được. Cô không phải nghĩ gì đâu, cô cứ đi vào nhà để chuẩn bị nấu cơm đi nhé. Dạ vâng ạ.
Vậy tôi cảm ơn anh nhiều ạ. Không cần. Chuyện này mình cũng đã tham gia được rồi. Cô Tiểu Lạc thật là đáng thương. Cô ấy mặc dù chỉ là con nuôi thôi, nhưng cô ấy luôn quan tâm đến mẹ và anh trai mình. Chắc là mình sẽ phải giúp cô ấy thêm một lần nữa. Alo, bạn à? Tôi Quân đây. Đợt này bạn khỏe không? Tôi vẫn đang ở quê đây. Bạn này tôi hỏi cái này. Tôi nhớ là bạn có một cái vườn bưởi mà ở đó có một cái căn nhà để trông coi vườn bưởi đấy, nhưng hiện tại là gia đình bạn không còn sử dụng nữa đúng không? Vậy à? Bạn này, nếu mà không còn sử dụng được nữa ấy, thì bạn cho tôi mượn được không? Tôi có một chút chuyện. Ok. Vậy tôi cảm ơn bạn nhé. Tôi sẽ mượn bạn cái căn nhà đó một thời gian, có gì sau này tôi sẽ trả lại bạn. Lúc đó tôi với bạn sẽ gặp nhau và ngồi với nhau một lúc được không? Rồi, ok, tôi cảm ơn bạn nhé. Vậy là rất là may mắn mình đã mượn được căn lán của bạn mình. Như vậy ngày mai mình sẽ đi tìm mẹ và anh trai của Tiểu Lạc rồi đưa họ lên đấy. Mọi chuyện rồi cũng sẽ được giải quyết thôi. Con ơi, dậy đi, sáng rồi con ạ. Mẹ này con ngủ tí không? Mệt quá. Mệt quá không ngủ nữa. Đi, dậy xong mình hai mẹ con đi kiếm việc làm xem là chỗ nào có việc làm không. Dậy đi con, dậy đi. Dậy đi tỉnh táo đi. Bây giờ mẹ con mình đi ra chợ mình kiếm có việc gì làm được. Mẹ có đói không? Con có ít tiền con đi mua gì để mẹ ăn xong rồi mẹ con mình đi kiếm việc làm sao? Ôi con ạ, mình còn ít tiền thì cứ để lại để dự phòng thân đã, xong thì mẹ cũng chưa đói lắm đâu con ạ. Dạ vâng. Thế bây giờ con mẹ đi kiếm việc làm nhé. Đi mẹ con mình đi kiếm việc làm. Có Tiểu Lạc chuẩn bị xong chưa? Tôi chuẩn bị xong hết rồi anh ạ. Vậy thì bây giờ tôi với cô cùng đi tìm mẹ và anh trai của cô thôi nhé. Dạ vâng ạ. Đi mẹ, đây ngồi quán đây, con mình vào hỏi xem mà nó thuê người làm không. Bác ơi, ở đây bác có thuê người làm không ạ? Có việc gì đâu cháu ạ. Mà bác chả có việc gì để thuê làm cả. Tôi cháu vui lòng đi tìm chỗ khác nhá. Vâng, cảm ơn bác. Nhé. Vâng ạ.
Mẹ ở đây họ không thuê người làm rồi mẹ. Mẹ, ở đây có quán bún Văn Tử vào hỏi họ xem là họ thuê người làm không. Đi vào được không? Bác ơi, ở đây có bác cũng có thuê người làm không ạ? Cháu có làm được không? Cháu không có ạ, việc gì cháu cũng làm được bác ạ. Thế kia bây giờ hầu bác đúng bác kìa. Dạ vâng ạ. Tí bác trả tiền công cho. Vâng ạ. Đưa cái này cho mẹ. Vâng, mẹ cầm con nhá. Đưa cái này cho mẹ. Vâng. Bác ở đằng sau hả bác? Sau nhà kia. Dạ vâng ạ. Bác ngồi đây nghỉ bác ạ. Nó lại xếp lại quay đợi cho lại. Mau mua cái đi ăn rồi nha, cái gì vậy? Tuần này xong mua lại một bao phải lên này cơm thôi, bây giờ bảo. Đứng lên đi. Vâng. Thế xong rồi cháu? Dạ vâng ạ, cháu rửa xong rồi bác ạ. Thế có sạch không đấy? Sạch bác ạ. Thế bác trả cho tí tiền công nhá. Vâng. Đấy cháu. Xin. Lần sau bác ấy bác gọi lại đến hộ bác nhá. Dạ vâng. Cảm ơn ông chủ nha, ông chủ. Vâng ạ. Vâng, thế Tín về ạ. Vâng. Lần sau có việc gì thì bảo cháu nha. Vâng, lần sau có việc thì cháu bảo em nó. Vâng. Cô Tiểu Lạc này, hôm trước cô gặp mẹ cô ở đâu? Tôi chỉ gặp mẹ ở trên đường đi thu hoạch thôi ạ. Bây giờ không biết mẹ tôi đang đi đường nào rồi. Vậy à? Vậy tôi nghĩ bà và anh trai của cô chỉ loanh quanh ở khu này thôi. Chúng ta cứ đi tìm dọc khu này là được. Đi mẹ ơi.
Mẹ đi chơi. Mẹ đi cẩn thận nhá, cầu chắc họ đang sửa hay sao vậy ạ. Mẹ ơi, ngay chỗ này mát, mẹ con mình ngồi đây nghỉ một lát xong mẹ con đi tiếp. Ngồi thì con mẹ cũng thấy mệt, ngồi uống nước. Mẹ con đẩy con chiếu đây. Rồi mẹ ngồi đây đi, nghỉ lúc đỡ mệt. Con đi uống nước này con. Mẹ uống đi, không khát nữa đâu. Mẹ uống chơi. Uống đi, uống cho nó đỡ mệt con. Rồi. Con ạ, không biết tối nay mình ngủ ở đâu được hả con? Con cũng không biết nữa mẹ ạ. Bây giờ tối đâu thì mẹ con mình ngủ tạm ở đấy rồi mẹ ạ. Hình như tôi nhìn thấy mẹ tôi rồi ạ. Cô Tiểu Lạc. Đúng là mẹ của cô rồi, chúng ta qua đây thôi nhé. Vâng. Mẹ ơi. Con. Tiểu Lạc ạ. Con ở đâu đến đây? Con sao con lại đến đây con? Con lo cho mẹ quá, sao con bỏ mẹ được ạ? Mẹ đã bảo mẹ con không phải lo cho mẹ rồi. Thế tại sao có Quân ở đây à con? Anh Quân anh ấy biết chuyện, anh ấy đứng ra giúp con tìm được nhà cho mẹ rồi mẹ ạ. Thế hả con? Như vậy thì phiền cho cậu Quân quá con ạ. Mẹ không dám nhận đâu. Con đã nhờ vả cậu Quân một lần rồi. Không sao đâu bác ạ. Đấy chỉ là cái lán mà của một người bạn của cháu thôi chứ nó cũng không được đẹp cho lắm, nên là bác cứ đến đấy bác ở tạm cũng được ạ. Làm thế thì phiền cậu quá cậu ạ. Trong thời gian mà để xoay tiền chuộc lại căn nhà cũ thì bác cứ ở tạm đấy sinh sống cùng với cả con trai của bác cũng được. Thế thì bao giờ tôi đi cái trả ơn được cậu ơi. Không sao đâu mẹ ạ, con sẽ cố gắng đi làm kiếm tiền để trả nợ cho anh ấy. Thế là anh giúp Tiểu Lạc với giúp gia đình tôi trả nợ một lần rồi đấy. Chuyện đấy nó cũng qua lâu rồi. Hiện tại thì gia đình của cậu đang gặp khó khăn thì tôi giúp đỡ cậu thôi. Cậu cũng phải nghĩ ngợi gì nhiều đâu, cứ dẫn mẹ về đấy ở là được. Vâng, tôi cũng không dám nhận đâu anh. Tiểu Lạc cũng đã kể hết mọi chuyện của cậu với tôi nghe rồi. Ai cũng có cái thời ham chơi thôi. Cậu sau lần này cậu cứ tu chí làm ăn, làm lại cuộc đời là được rồi. Vâng ạ. Thôi, cậu đứng dậy thu dọn đồ cho mẹ đi rồi dẫn mẹ ra cái lán mà tôi đã mượn của bạn tôi nhé. Mẹ đứng lên nhỉ ạ. Chúng ta đi về lán đấy, mình mẹ nghỉ ngơi. Đây, cậu gấp vào chiều qua đi. Đi, cô Tiểu Lạc dẫn mẹ đi nhé. Đi, mọi người đi theo tôi, gần đến rồi đấy. Căn nhà nó ở trên này này.
Mọi người đi cẩn thận nhá, đường hơi trơn đấy. Đây, căn nhà này đây. Bác và anh cứ yên tâm ở lại đây nhé. Căn nhà này hiện tại là đang không có ai ở. Thì bác và anh cứ ở lại đây, không phải đi đâu nữa đâu. Cảm ơn cậu. Căn nhà nó không được thuận tiện như ở nhà bác, nhưng mà hiện tại như vậy ở đây cũng là tốt rồi. Tôi không cần gì nhiều đâu, chỉ có được che nắng che mưa là được gì. Vâng ạ. Bác để cháu mở cửa cho nhé. Vâng ạ. Đây đi. Mẹ là mẹ, cháu vào đi. Vào đây. Đây, tôi để lại cho mình ngồi đấy đi. Con cậu ngồi đi. Con ngồi đi con. Đây là căn nhà của bạn tôi nên là anh cứ ở đây thoải mái nhé. Vâng. Căn nhà này cũng đã lâu rồi không có ai ở, nên là một lát nữa chỉ cần dọn dẹp sạch là sẽ ở lại được thôi. Vâng. Hai đứa con tôi cảm ơn cậu nhiều lắm cậu ạ. Cậu tôi không biết là bao giờ thì trả ơn cậu thì là con tôi thì nó còn không được thao vát như cậu. Bây giờ cảm ơn cậu, chăm sự nhờ cậu giúp đỡ tôi rất cảm ơn nhiều. Vâng, bác không phải cảm ơn cháu đâu. Thấy người gặp bạn thì cháu giúp đỡ thôi, không sao cả. Mẹ cứ yên tâm ở lại đây nhé. Con sẽ về cố gắng đi làm tính tiền rồi sẽ lấy lại nhà cho mẹ. Con đi vậy vì sức khỏe nhá. Dạ vâng ạ. Không quên này, tôi cảm ơn cậu nhiều lắm. Vì cậu giúp đỡ Tiểu Lạc này mẹ tôi. Còn Tiểu Lạc, anh biết là anh sai rồi. Anh chơi bời nên bây giờ người ta nông nỗi như thế này. Không sao đâu anh ạ. Anh biết không lỗi làm lại từ đầu là được rồi ạ. Anh sẽ cố gắng đi kiếm việc làm để lấy lại ngôi nhà cho mẹ. Dạ vâng ạ. Vậy thôi bác và anh cứ ở đây nhé, còn cháu xin phép cháu về đây. Mẹ và anh cứ yên tâm ở lại đây nhé. Bây giờ con xin phép về cùng anh Quân ạ. Lúc nào đi thu hoạch tiện đường qua con hơi lại cho mẹ. Đánh giỏi lắm con. Anh ở lại nhé, tôi đi về đây. Mẹ cứ ở đây nhé. Về đây ạ. Mẹ con về đây. Con về nha, con về nha. Anh em về đấy ạ. Cậu về cẩn thận nhá. Con cẩn thận nhá con. Dạ vâng ạ. Con mặc cái quần rất là tốt bụng. Vâng ạ. Mẹ ơi, mẹ con vào nhà thì để con dọn nhà. Mẹ dọn ở trong nhà nhé, con đang ngoài sân con dọn qua đây. Đi đi con.